Chị Google chúc các bạn xem stream vui vẻ nha. Phan Lam chào Hiếu đẹp trai. Trần Văn Quân Zoe. Đâu rồi anh em nhỉ? Từ mọi người đợi em chút xíu nào. Đây rồi. Hello anh Phan Lam nhá. Hello bạn già nhá. Bạn già nay đi làm về chưa? Hello mọi người. Rồi nhá mọi người ơi. Sao? Quân là đồ ngon không Quân? Xin nào. Rồi luôn nhá cả nhà. Làm tối nay làm tầm 3 cái top 1 là được anh em nhỉ. Trần Văn Quân nay đi xem phim đi ăn cô đi mần. Ôi Cây. Này đi xem phim hay không? Phim Hàn Quốc đấy đúng không bạn già? Ui phim đấy thì thôi đấy, đúng là phim bỗng dưng trúng số với anh em. Ui thề với mọi người đi cho nét. hay vãi bỉu luôn anh em ạ. Quả gì anh già? Ok có quạng luôn. Đấy có quạng luôn. Bác sương mù mọi người ạ. Nhưng mà thôi này quân sự thì thôi. Này đi. Đây bạn gì đây? Trần Văn Quân nhìn giống Rick lắm rồi. Sao? Để đây. Sợ chưa? Huýt phát nữa. Ai chà. Nó nhìn qua rồi. Nhìn qua bay nể luôn anh em ạ. Trần Văn Quân phim đó hài vãi, đúng tên. Phim đấy bữa mình đi xem một mình luôn cơ mà. Kinh khủng. Bữa em đi xem một mình là biết nó cỡ nào rồi. Em mà cứ phim nào hay em lổ không ai đi. Này em đi một mình mọi người ạ. Sướng lắm. Đi xem phim một mình cũng hơi bị sướng. Phan Lam mặc bộ đồ phèn giả bot đi em. Ôi anh ra này giả bot bộ phèn à. Bộ phèn bây giờ làm sao ta? Phèn giờ nick này nó giàu quá, không biết bộ đồ phèn như nào luôn đấy. Hài vãi. Nguyễn Tiến Công còn 2 giây thì thổi cho cả máy bay nghe anh. À vẫn thổi được à em? Vẫn nghe được à? Em chào 18 người đang xem nhé. Hello mọi người. Mọi người anh em nào mới vào ủng hộ em xin một cảm xúc nhé cả nhà ơi. Sáng nay nó bị bóp tương tác quá mọi người ạ. Một team kìa. Mày nhìn thấy quạ mày sợ chưa? Các con vợ này. Các con vợ này nhìn thấy quạ có sợ không? Phan Lam mặc mỗi quần slip. Mỗi quần slip. Ái à. Sóc lọ à? 2 team hay sao ấy? Là em nha. Hai team mọi người ạ. Bắn nhau đi. Xong đợi tao qua. Chừng người mũ đã. Úi giời M4. Đây bên cạnh có người luôn. Ui không chết kìa mọi người. Nghèo thế. Cháu phải chơi luôn cái thằng này nha anh em ạ.
luôn này. Mũ 2, ui ngon. Bắt buộc phải chơi đường này rồi. Hà Jin qua nhà L làm tí đồ nữa nghèo quá. Chết đâu rồi. Bỏ vào. Hết đạn mọi người ạ. Ơ kìa. Ôi rồi 4 viên đủ bắn chết mà. Không bắn trúng nó viên nào nữa. Ui giời, thằng 100 đấy như mọi người. Thề đùa cay thật đấy. Ui lỗi thế nhờ. Sóc như xít đấy nha. Này mọi người. Nháp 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 nháp. Nguyễn Tiến Công này thì quả cây cây cây. Sóc giờ hơi thật đấy, thề luôn đấy. Chán thật sự. Ai, mẹ sao thua quả đấy nhở. Sóc không vào ấy chứ mọi người, em sợ hết đạn đi, vậy sóc hết đạn đi cho nó Hà đỏ. Jin trận đầu chưa cứng tay. Chưa mát máy anh em này. Sao? Ui có cái nhiều cái gọi quả lắm nhá mọi người. Này đâu anh em nhỉ? Ái à, thằng nào có mở 4 bằng đấy. Kia thằng này đi. Ôi đồ. Đây. Hello anh Hưng nhá, thấy chưa, sợ chưa. Ngày đầu đường bay luôn mọi người ạ. Thề chết quả tào lao thật. Hello Suka nhá. Hello Suka, hello anh. Hello Suka. Suka anh Quân đang xem đấy, anh Quân rồi. Suga đang hỏi anh Quân đấy. Ui chết rồi, 2 team, ui 3 team luôn ạ. Ui nhảy chỗ này, ui 4 team luôn ạ. Thôi toang rồi. Hoàng Kỳ cơ khí hay quá. Hello anh Hoàng Kỳ cơ khí nha. 4 team mọi người ạ. Vai cả bìu sao nó xuống trước được vậy. Ui bọn nó xuống trước rồi, mình qua đây đi. 2 team nó bắn nhau. Này còn có thằng trên mái nè. Ui sao đông thế. Hoàng Minh để tối nhiều số 1 nha. Ok anh ơi. Chết. Toàn. I got supplies. Chỗ nào cũng có người. Hưng Kiều người hâm mộ anti mà chả thèm đọc. Chết ở chỗ nào cũng có người anh em ạ. Mỗi khẩu súng này bắn cái gì.
Thằng này yếu rồi mọi người. Nguyễn Phước DX với DM top 120 đứa. DX bữa nay bắn chán. Ném được. Em chơi thằng này luôn. Lê Văn Đồ Hero Cưng. Hello anh Đồ nhá. Mình lên mai đúng không? Thằng này nó có M4 đấy nha. Thằng trên đầu mình đấy. Đây là mày chết với tao. Học sinh nghèo vượt khó đây rồi. Mày nằm trên mái đúng không? Lê Văn Đồ gửi em gói mì tôm. Ok. Em cảm ơn anh Đồ nhiều nhá. Từ từ đấy mọi người nhá. Em check cái đã mọi người. Vâng. Bom đấy. Nào Sono. Qua đây. Tập trung bắn đã mọi người ạ. Nó còn nhảy lên trên nữa. Nó nhảy lên trên anh em ạ, lút chốt bom. Thưởng idol chào em trai. Hello anh thưởng idol nhá. Nhà này một thằng. Nhà này một thằng là hai thằng. Lê Văn Đồ nhận được thư tin. Chúng mày nào tuổi gì hả? Đây rồi. Ui em cảm ơn anh Đồ vừa donate cho 50k nhá. Em cảm ơn anh nhiều ạ. Thank you anh. Buổi nãy giờ em đang tập trung em bắn anh ra ạ. Mấy con lợn sữa này bắt nạt em à? Láo à? Nó bắt nạt em anh em ạ. Mickey Phương hay quá idol. Ok Suka ơi, làm non nước uống cho đỡ luôn đã. Mày thấy quạ một mình tao bắt nạt à? Một thằng trên lầu 3 gì anh em? Đâu qua hết đây.
Mấy khứa này láo thật đấy. Hà Diên hay. Còn mấy thằng nữa anh em ạ. Từ em đi mua quả bom. Hoàng Kỳ cơ khí làm giàu từ súng lục. Súng lục VS. Mua cái mấy quả bom với băng đạn xịn lắm mọi người ạ. Mua hết bom luôn, mua 3 quả Hùng Linh bom E luôn. vẫn bị lỗi đăng nhập game chán qua anh. Ôi hỏng rồi vậy này. Xóa game đi cũng bị à Hồng Linh? Sao của em lại bị nhờ? Em thử lập một cái nick mới xem nào. Mình vẫn trong bo, mình giữa bo luôn đây nhau. À 12 còn nửa kìa. Người mọi người ơi. Này chỗ nào đấy? Cho cả bom đấy. Nhà nào về em vừa nghe. Hùng Linh chịu luôn anh KB bị gì luôn. Nhà này mọi người ạ, chơi nó luôn. La lên nằm. Ngủ thế sao lại đi mua? Nguyễn Phước coi chừng bắn cùng thằng hack nó ban AC. Sao lại đi mua ấy vậy mọi người? Sao lại đi mua băng hãm giật? Vậy hãm giật có rồi mà còn mua, đúng là dở hơi thật. Đâu còn mấy đồng chí bên kia đâu rồi, qua đây nào. Mấy đồng chí trên nhà thờ xem nào. Phan Văn Nam chúc anh like vui vẻ. Phan Văn Nam nào đây? Mình cảm ơn Phan Văn Nam vừa donate cho mình 50k vào số tài khoản nhá. Cảm ơn Lam nhiều nhá. Thank you em. Hùng Linh nick nào vô cũng bị vậy, có 3 nick mà. Vậy thì do máy của em bị làm sao ấy chứ, đúng không cả nhà? Nam hay Lâm nhỉ? Lâm đúng không? Ấy em nào vừa donate cho em comment lên để em cảm ơn phát mọi người ơi. Đâu nhỉ mọi người nhỉ, hay là hết Phan rồi? Văn Lâm anh like VV. À ok, anh cảm ơn Lâm nhiều nhá. Thank you em. Thank you Lâm. Bây giờ là bắn AK hay là bắn gì đây này mọi người này. Rồi vứt cái hãm giật đi. Lối đi độc hành cô mần gì cho ngầu nhỉ. Còn uống tiền. Đây từ hình như hết người rồi ấy. Thôi đi Hùng nhặt fan cứng. M4. Fan cứng. Hello anh lối đi độc hành nhá. Ui vậy là clear rồi đấy mọi người ạ. Vẫn còn lóc nhưng mà em nghĩ là M4 này em vứt đâu rồi? Là cái thằng kia nó đi đâu ấy. Đây đó, M4 đây đó. Cậu Đoàn họ Dương em nhớ anh quá. Hello cậu Đoàn họ Dương nhá, hello em. Làm tí con siêu xe đi anh em nhỉ. Cho nó vui nhà vui cửa. Clear ngay. Lối đi độc hành mất fan cứng hết à? Ôi chết, thì như nhà này có người ấy. Mất đâu mà mất. Thì như em nhìn thoáng thoáng hay là cái cửa vậy. Chắc là bay vào bo kìa. Cửa anh em ạ. Nhầm. Thằng nào nó bay vào bo này. Thằng nó bay vào đây. À thính đỏ. Ăn thính đỏ luôn.
À, có thằng nó bay kìa anh em. Bay đâu, bay vào đây đây. Ôi trời ơi, đang nghèo ạ. Ui, là còn súng thính nữa. Ui. Vãi cả vì đang nghèo anh em ạ. Đây, vào đây bắn thính luôn. Thằng nào đến thì chơi luôn. Hài vãi ạ. Thanh niên này. Mai bắn thính Hoàng luôn Minh anh em. shipper sung chất. Đấy mới gọi là shipper. Shipper đúng hàng hiệu luôn. Chắc hơi đè này nhỉ. Có một mình hắn nữa chứ. Mua cái giáp 3. Nhà không có gì ngoài xu. Nó nhặt ở đâu giàu vậy? Ông đồng chí Việt Nam anh em ạ. Ồ quá, nãy qua cái khu nhà kia bắn này ngon hơn nhỉ. Qua khu nhà này bắn này ngon nhỉ. Quên đi vứt cốp 8 ở chỗ xác nó mọi người ạ. Nãy nhặt thêm cái cốp 8 thì ngon. Làm như có ốp với Groza, bắn Groza với ốp. Đố mọi người biết thính có gì. Izuin Via hello. Hello anh bay ra nhá. Ơ sao nãy nên được 50 mắt người xem mà bây giờ đâu vậy? Hello anh Hoàng Minh nhá. Em chào anh Minh Anh nhá. Hello anh. Chị Hugo không thấy đọc để chào vậy. Chị Hugo này mất nết vậy. Ai à? À Thính nó lơi. Ôi Thính lơi trên nóc xe luôn này. Nguyễn Phước Thính com mũ 3 giáp 3 nha nhính. Ê, Thính ghẻ anh em ạ. Bắn MK về à. Chán lắm. Nguyên Minh Anh dạo này chị Google làm ăn chán quá cây. Dạo này chị Google làm ăn mất dạy thật. Làm chị Google làm ăn tức trách quá. Thôi, đi săn Nguyên người. Minh Anh chào chưa mọi mồm mà không xem a ra gì. Đấy, láo thật đấy. Tình hình là kéo phải đuổi việc cái chứ. Thôi đi săn người anh em ơi. Ái à. Thì ra mày chọn cái chết phải không? Cổ dân Đức óc giảm thanh luôn. AUG. Ui, AUG giảm thanh. Quay này nhặt AUG giảm thanh. Hello Thường nhá. Hùng Linh A giống bộ minh thật có băng đạn xịn vẫn mua. Đâu, anh băng đạn thường mà. Băng đạn của anh băng đạn thường mà. Quên đi. Ôi kìa. Hùng Linh chịu ca vãi nghe a hát.
Băng đạn của anh băng đạn thường, băng đạn xịn thì đâu băng đạn xịn. Thôi sao nó ăn thính mất rồi mọi người ạ. Nghe sướng không mọi người? Nghe tiếng bô nó đao. Quá đa luôn đi như. Mà không biết này nó bắn thính ở đâu nhỉ? Đổ đô rồi khô mộc đi anh Hướng. Khô máu ôi như kiểu có xe mọi người. Em vừa nhìn thấy như kiểu có cái xe. À nhìn nhầm nhà vệ sinh. À đủ. Bo vào hướng sát mọi người ạ, bo ảo chưa? Nhất là bo hôm qua mới gọi là ảo, thề luôn bo hôm qua. Cái pha mà em bắn UMP ấy, sát này. Phạm Ngọc Tuấn chào em trai. Người nó bắn nhau này. Hello anh Tuấn nhá, hello anh. Ui nó vừa bắn nhau ở đây mọi người ơi. À xe dưới kìa, xe dưới kìa. Mọi người nhìn thấy xe nó đi chưa? À nó vào nhà, vào khu nhà mọi người ạ. Lôn hốc. Còn là nó một team một dí đấy. Dí. Không ơi. Xe kìa anh em. Mấy thằng Thái Lan anh em. Nó bem nhau bên này với bên kia. Chưa nhìn thấy thằng nào. Đâm xuống sông hay sao anh em nhỉ? Đấy, ui bên này có luôn này. Từ. Lôn hốc có bây giờ đẩy kiểu gì? Đẩy lôn hốc kiểu gì? Chưa nhìn thấy thằng nào cả anh em ạ. Nó bắn dưới xia vườn viền xong này với bên này một team này. Bên này xe này nó đi nữa này. Ê, bây giờ sao ta để em xem này. Lượn một vòng cái đá. Hùng Linh hôm nào rảnh giao lưu thì cho xin slot nhé idol. Ui mai chủ nhật giao lưu cả buổi sáng luôn này. Bắn nhau ở đâu nhỉ? Chưa nhìn thấy đi xe kia luôn đấy. À thằng này chết rồi. Đây nó bắn nhau bên này nhau. Xa thế.
Xào quá anh em ạ. Thằng kia nó bắn hay phết đây anh em ạ. Nãy giờ bắn ui táp vậy mà không chết kìa. Hết đạn này. Xe nhiều quá nên là thôi không phá. Phá bằng này không đủ. Đây nhặt đấy đã. Đây nhặt đi đạn á. Vâng. Mẹ siêu xe siêu sủng này thì chết rồi. Chết rồi, không xe vào bom. Nguyên Minh Anh cây. Đây. Bò đây, xe đây. Mình xin. Đồ gỗ Nam Định cho quả bom. Đây rồi các anh ơi. Đáng nghèo anh em ạ. Nguyên Minh Anh có ship xe luôn. Xe luôn. Xe có uy tín luôn. Đổi cho anh Bình sang. Người kìa. Ui nãy giờ em tưởng bot mọi người ạ. Thằng trong này nãy giờ em tưởng xe đạp chứ xe máy chứ. Ui nó ngoài bo. 2 thằng. Ui nó chạy kìa. Đấy thằng Thái Lan này. Phai cả bìu à, tí chết ạ. Ui nó bắn xe này. May nào có tí võ. Ui em tưởng nó trên mái chứ. Trên Lào chứ em đẩy luôn đấy chứ. Tí nữa thì bề ta đi. Cái gì đây? Họ Vũ liệu top 1 không? Sao lại băng đạn của em đâu rồi? Sao này em lại vứt băng đạn đi anh em? Chịu. Có mỗi cái băng đạn xì sao này vứt đi vậy? Đùa nhau à? Đâu rồi? Băng đạn. Thề đùa. Thôi không cần anh em. Tí nữa chết ạ. Đây. Mi. Top one. Đây rồi. Thấy rồi em phải xem đi. Họ Vũ cần gì đồ nữa? Em thấy nó rồi mọi người ạ.
con ơi. Cậu Đoành họ Dương moi ảnh yêu ly nước. Từ đấy. Ôi anh cảm ơn em, cậu Đoành Hộ Dương donate cho anh 20k nhá, em cảm ơn anh nhiều nhá, thank you em. Quên Cậu em Đoành chứ họ đúng Dương không? mai giao logo anh. Mai ra new em. Cảm ơn em nhiều nhá, quên mình nhầm tưởng là anh. Thank you em. Này, nó bên này này anh em ạ, bơi qua sông. Chết rồi em ngu rồi, không nhặt cái led dog luôn ạ. Này em nhìn thấy nó cái hướng bên này này. Không cẩn thận chết đấy. Còn một rồi đấy. Có san lượn thì ngon. Đấy. Cậu Đoành họ Dương động lực để anh múa. Mày ăn bom giữa mặt này con. Bùm. Ôi giời ơi, lồng ơi là lồng. Vãi cả vì lồng Nguyễn anh em ạ. Lồng ơi. Lồng nhìn. Lồng la bụi cỏ này. Rồi top 1 nhá mọi người. Khét ngay. Ôi lồng mũ 3 giáp 3 này, các kiểu con là điểu này. Ba Z em thấy bắn nó cũng cả vậy chứ cũng đâu có đâu mà ấy anh em nhỉ. Nó hình như nó chỉ niên Cậu thanh. Đoành họ Dương anh mai dạy em ném bom nha. Ai dạy em ném bom. Mọi người ơi, ai mới vào thấy hay ủng hộ cho em xin một lượt like được không mọi người ơi. Em cảm ơn cả nhà rất nhiều ạ. Ok ngay. Ra gì ngay. Bậc thầy bắn tỉa hả? Có thầy bắn tỉa được viên nào đâu mà nó ghi là bậc thầy bắn tỉa. Anh em ném bom, ném bom này em phải biết nhìn mắt thì mới ném được. Biết nhìn mắt cơ, phải ghi ồ cơ. Cậu Đoành họ Dương à mà anh sinh năm bao nhiêu? Anh sinh năm 93, cậu Đoành họ Dương. Cậu Đoành họ Dương sinh năm bao nhiêu? Mình vậy nhiều tuổi phết rồi đấy mọi người ạ. Em sinh năm 93 là cũng không gọi là hơi bị nhiều tuổi. Được của nó đấy. Hello Phát. Được của nó đấy. Sao lại map sương mù? Map sương mù la mà không bắn map sương mù. Map sương mù khó nhìn. Hai tay kia này đi đúng cái cầu mình, như rõ ràng mình vừa bắn ở đấy mà hai tay clear mấy ông Thái Lan kia này bắn đúng cái này đi đúng cái chỗ cầu mình, thế mới tải. Bắn AUG giảm thanh nghe cũng đã anh em nhỉ. Em chỉnh lại cái độ nhạy mọi người ạ. Độ nhạy hình như là bữa nay là nó hơi bị. Cậu Đoành họ Dương này thằng em thế là bữa giờ hơi L ấn san rồi. Từ đã nha, em xem cái gì cũng tầm 8 năm mọi người ạ. Cái này cũng vậy, chắc tầm bữa nay như hình như độ nhạy là hơi nhạy một tí. Cậu Đoành họ Dương em 91. Thế mà cứ gọi anh ngọt rớt ạ. Tại cậu Đoành họ Dương gọi mình là anh ấy chứ vãi cả bìu ạ. Ông nội này vào và suốt từ lúc livestream cứ yêu anh lắm rồi thế này thế kia. Thế thật sự. Làm bồ. Nhảy Sevilla luôn anh em ạ.
Coi đồ đi chị. Cô vào Em coi. có mấy cái bộ đồ như kiểu này không? Dạ. Có mấy kiểu như này không? Có bên trong này nè. Vậy hả? Dạ. Chị cứ vào chị lựa đi, ở bên trong ấy. Phan Lam sơ mi trắng có làm mấy em gái xinh tươi say nắng không em? Xinh tươi. Đấy, ngay đấy luôn đấy. Bên trái, ở đây. Đấy, ở chỗ bé này này. Không thấy à chị? Cậu Đoành họ Dương thay đổi xưng hô em ơi. Ok anh Giai ơi. Một thằng à, hai thằng à. Đấy ở đấy đó chị. Bộ đấy mấy bộ đấy mới đó. Hả? Mấy bộ đấy mới đấy. Vâng. Mày nhìn à. Nhìn đều à. Ui đi hết đạn nhỉ con. Có size S này không? Một size chị ơi, chị thử đi, nếu mà rộng chả gì em bóp vào trong. Ở đây chỉ có một size, chị bao nhiêu ký? Chắc Chị có 41 con 2 41 ký chắc hơi rộng thì em sửa cho. Ở đây em sửa tại chỗ. À, chẳng sống không em? Không ạ, bóp bao đẹp, không đẹp không lấy tiền. Một kẻ, đã lại ít kẻ. Hả? Mỗi một nên nó bắn Uzi anh ạ, may là quả đấy mình khôn, mình bắn mình nhấp nhả, còn không là bắn Uzi là nó chết ngay. Con boss này lại còn lên xác đấy, còn cái gì đâu mà lên nhặt. Ồ. Ra có bao nhiêu con ở đấy? Có những sơ ca. Ui, mọi người nhìn cá kiếc nhìn cũng là gì phết đấy anh em nhỉ. Từ đó mọi người xem. Đây màu, cái màu nó giống đây chị thì không lựa được à? Ý là nó giống cái mẫu ở bên ngoài ấy. Đây này. Cái này thì nó giống cái vừa bạn cứu mọi người. Một chốc kiếm cái băng đạn xị xong đi luôn rồi. Băng đạn luôn. Úi giời băng đạn nhiều thế. Mua một cái băng đạn xịn rồi. Với đạn xanh. Xem đường bay nào. Chung cư trường học à. Được có bom thì ngon này em nhỉ. Hùng Linh có đủ RAH. Có băng đạn thì ngon. Có xe thì ngon. Mua gì nữa. Đó, băng đạn thường mà. Băng đạn thường với băng đạn xịn nó khác nhau mà. Hùng Linh mua gì nữa cây. Băng đạn thường với băng đạn xịn nó khác nhau mà. Bắn 12/9 cũng là gì phết đấy. Vừa mua đạn thì đạn lại nhiều. Ôi trận này Việt Nam nhiều thế. Đi kiếm người giết đã. Kiếm được mấy quả bom thì ngon mọi người nhỉ. Một quả. Em kiểu như em chơi mà không ném bom nó cứ bị nó cứ bị thiếu cái gì. Không có bom mà khó chịu lắm.
Cày thế nhờ, nãy thì đông mà. Đây. C4 đấy nhau. Nãy thì đông lắm, bây giờ thì này không có ai. Ôi chạy lại đây là cái xe. Ở bên này có người nữa thì toang đấy. Ba quả khói. Mũ 2, giáp 2. Còn kia tự ném bom đồng đội nó lóc luôn nhỉ. Về Lôn Hốc mọi người ạ, về chung cư. Thích tím hồng. Mẹ. Mắt dạy vãi, giờ là ngủ ở tên hài vãi. Thổ dân Đức M249 kêu 10k top 1. Ai à, ok anh yêu ơi. M249 à. Nhận kèo anh Giai ơi. Này có 2 skin xe mà đẹp phết nhỉ, màu hồng này là gì phết đấy. Tay to đến đây, các con vợ đâu rồi? Đồn Hốc, cửa đóng im này. Không vừa à chị? Thực trần mấy top rồi anh em. Cô đi có việc rồi ạ, chắc tí về luôn. Nó rộng quá à? Chắc là hơi nhỏ rồi. Hello Tương nhá, đây rồi, Đồn Hốc đây rồi. Ôi giời. Không có cái áo nào mà có áo riêng em. Áo gì à chị? Trên mái một thằng này. Dạ không, chị áo gì à chị? À, áo riêng không có chị. Ôi nó bắn kinh thế. Thể có khách không thể nào tập trung được đấy. Thằng này hack hay sao đây này. 5 năm trận. Ôi bắn mỗi vậy chết luôn này. Có khách không tập trung được luôn đấy. Bực thật. Like mọi người ạ. Con điên này nó gắn thẻ em cái gì đấy, hủy luôn kết bạn anh em. Con mái là nó gắn thẻ. Ôi giời, cày thế. Cứ chết cái nào bực. Mày gắn thẻ tao. Hủy luôn kết bạn anh em ạ. Gắn thẻ của chúng tôi. Em vừa bắt được một file nha. Hùng Linh AH làm nghề này đờ si bao lâu RAH? Mấy tháng à, chuẩn bị gần được 1 năm rồi mà chưa là gì anh em ạ. Mấy tháng à, từ tháng bắt đầu đầu năm, từ đầu năm đến giờ đấy.
8 9 tháng 9 10 tháng rồi. Hello anh Sang Ly nhá. Nãy giờ tập trung quá mọi người ạ, thề luôn đấy. Đấy. Ngày xưa nếu mà làm tầm 9 tháng mà bắn như này thì chắc view cũng nhiều lắm đấy anh em nhỉ. Bây giờ thì Hùng Linh cố gắng AH à? đuổi anh em ạ. Hay không một súng. Chết mẹ, cay thế nhờ, mình tưởng nó chạy vào bên trong. Anh nhìn cày nó đấy. Vai cả đái ạ. Gì tao à? Hai quả này có máu là ngon rồi. Trời ơi là trời. Ngu thế, đứng vào bên trong thì đứng vào bên trong, sợ nó chạy vào bên kia ấy chứ. Nhưng mà không làm gì, sợ thật. Nhà khoa hoàn mỹ Novo tiếp E. Đâu em xem nào. Đây quân sự rồi. Nhà em rồi. Đây mới là nhà em này. Thay bộ đồ đã cho nó. Đấy. Thay bộ đồ này em ạ. Làm cái quạ thì để coi nào. Ai à, qua đều à. Thằng qua này qua đều. Sao? Nhà khoa hoàn mỹ này có quả AC VIP TE. Úi giời, nay mới đầu tư được quả ác ngon đâu anh ra. Là gì đấy? Nhà chuẩn bị gặp mấy thằng nước ngoài là bắn như con này. Khoa ngô xác ướp cho kỹ năng A ơi mặt cười. Tí nữa đổi luôn. Xác ướp, clear xong chỗ này bắt đầu đổ. Kỹ năng là nút thông báo diệt nó lại không hiện lên. Thế Quầy đồng thế. Thôi xong rồi, còn súng trên mái đâu. Mẹ, nghèo thế nhờ. Ai thật ơi. Mẹ mình nhìn thấy súng trên mái rồi chứ. Thề đùa. Ai.
Nguyên một xe ở một khu đấy không có một cái súng nào mà đông thì đông người nhảy. Bực thật. Để ghét nhất xuống không có súng anh em. Này lại. Nhà khoa hoàn mỹ làm lại e. Đấy, ghét nhất xuống không có súng. Rít sáo phát nữa cho đỡ ghét. Khoái anh em ạ. Sang Ly làm lại em dai. gọi cá bot đến cả người luôn. Ai à, cười à? Ví dụ Invia nhà của mình mà lại không có súng là sao nhỉ? Em nhìn thấy khẩu giờ ca trên mái rồi chứ. Em nhảy lại cái con lợn này. Nhà mình mà để thằng khác nó nhặt được súng mới cay chứ. Xuống hết đây. Đâu hết rồi. Cái đường bay đẹp này không có thằng nào à? Vâng. Núp không thì lõ đông, núp không thì chả có thằng nào. Ôi trên mái có súng gì à? Như trên mái có súng đạn xanh nha mọi người ạ. Đấy, giờ ca giờ cổng đây ngon đấy. Giáp 2 băng đạn thay nhanh của Uzi. Thế núp không thì đây, núp không thì chả có ma nào. Đường bay đẹp với chứ mọi người nhỉ. À, hay nó nhảy Novo. Mũ 1 mọi người ạ. Uống nước đã. À, M16 à. Ok. Philippines à. Bên kia có một thằng mọi người ạ. Trước tiên thì Anh Vũ hello e dai chạc bôi to nhiều top one nghe. ok anh Vũ ơi, hello anh trai nhá. Như nào. Đẩy qua đây. Trường với mũ 2 đó mọi người ạ. Thùng linh bộ hề đi cùng ba lô AH đang lạnh đó AH. Không, anh sẽ thay bộ đồ này. Biến hình. Đây. Ơ kìa. Thay bộ đồ cái lỗi luôn kìa. Không đi nổi luôn. Thề nghèo thật sự luôn đấy mọi người ạ. Anh Vũ hôm nay thua 7 ma cô giao lưu ha e. Chủ nhật anh ơi. Chủ nhật này anh Vũ bắn à hay sao mà không có cái mũ nào đấy chứ mọi người. Ê, còn mũ ghẻ đâu.
Mấy ông nội này nhảy đâu hết đấy. Ui mọi người ơi, vẫn còn mũ 1 này. Cho một viên vào đầu là chết luôn đấy. Không biết bắn hay không. K98 này. Cả đá nó thật rồi nhau. Em nghĩ là bây giờ thằng kia nó lên chảo rồi. Cay nhờ mọi người nhờ. Rút xì khói đít ra vẫn đội mũ 1. Móc ra kìa. Mít là len. Minh Quang hello alo ca vào FB nhớ a quãi ỏ. Hello Minh Quang nhá. Có nhớ thật không? Nhớ thật là lúc nào anh like là cứ vào thả cho anh một cái tim là được rồi. Quá tuyệt vời rồi. Một thằng nó biết nó đâu rồi. Đi mua cái mũ 3 cái băng đạn tí. À đây. Boss này là cốp ơn nó giáp 5 à? Khả năng cao vẫn còn đây này. Mua luôn mũ 3 cho nó máu anh em ạ. Ghét mặt. Không có mua mũ 3 này. Lê Văn Đột thấy top 3 rồi em. Mẹ. Ui tí chết luôn kìa mọi người. Ai cả bỉu mà sao nãy em không thấy vậy. Tí chết luôn anh em ạ. Hello anh Đồ nhá. Mới được một cái top 1 anh Giai ơi. Thằng con lợn này điếm quá đây vậy. Minh Quang dạo này bị phụ huynh đập mất alo vì ảo kho nhiều quá. Nó đâu vậy mọi người? Ui tí bắn chết luôn mọi người ạ. Phái cả đá thật. À bot à? Thiện Hải Tử hello hiếu chúc anh nhiều tốt lành. À một thằng người bên này nữa. Mày điếm mà bay. Được ai cứu được mày. Hello anh Thiện Hải Tử nhá. Hello anh. Ui vậy là một team nhá mọi người. Đây có thằng SK này nó giả bot này. Khói cái gì? Bây giờ khói kiểu gì? Mày chạy khói kiểu gì? Khói kiểu gì? Khói kiểu gì? Mấy con lợn sữa này 4 thằng luôn anh em ạ. Chúng mày
Láo. Còn thằng SK bên kia nữa kìa. Còn này không có cốp à? Không có cốp thì mua. Nãy con thằng SK nữa cơ mọi người à, mà không biết bot hay người. Em nghĩ là người cơ. Mẹ, một tí nữa chết mọi người. Sợ thật đấy. Mua giáp 3, mua cốp 4. Ok luôn. Mua thêm 2 quả khói. Nhưng mà cất một quả bom thì 4 thằng. Láo. À, có cái bay vào bo này. Dù đàm nick này 100 củ KBE. Nick 100. Để xe nó lao vào này. Xe ở đâu nó lao vào vậy? Em tình ấy em bay vào bo chứ mọi người sợ cam cầu. Mình biết thằng này có cái bay vào bo đúng không? Hồ Viết Ngọc Quất Lâm em ấy. Không phải thằng này bay vào bo. Hello anh Ngọc nhá. Đây đó. Hello Du Đàm nhá. Down nick này có mấy chục triệu thôi. Sao lại bao lô nhanh đầy thế? Ok ngay. Bình ong hưu lếu lều. Hello anh Bình Ong nhé. Về rác có súng thính về đây bắn em sợ. Em sợ 100% cái chỗ nhà này có người mọi người ạ. Nghi lắm. Nhưng mà kệ cứ bay về đấy đi anh em nhỉ. Hồ Viết Ngọc anh chỉ thích bay vào Quất Lâm thôi. Thôi. Sao đến đây la mình không để ý vậy anh em. Vãi cả đái ạ. Mẹ. Cái thằng này ở đâu la vậy? Đùa nhau à? Vai bỉu ạ. Sao mình không để ý luôn đấy. Nó chạy ra đấy bao giờ luôn đấy anh em. Quên nãy không xem nguyên nhân rồi. Này còn cố bay vào bò chết Hồ luôn Viết Ngọc nhá. xin là xin vĩnh biệt cụ. Cay thế nhở. Ok. Mẹ chết quả tào lao thật đấy. Chính là thằng Lê Sờ Văn Cao. Đồ chính là thằng Scout. Đúng nó đây, nhưng mà sao này nó bò ra hướng nào mình đang để ý, đang nằm không nhìn ấy chứ mọi người, thề luôn đấy. Hay đang tập trung nhìn cái gì ấy. Nó bò ra sát đấy rồi mới biết luôn. Thằng con lợn này. Đức Anh Cao nó nhảy đấm chết oan quá. Không phải nó nhảy đấm. Nó nằm ở đấy là hình như là nó bò hay sao ấy. Với cả em có nhìn đâu mà. Để im em nhìn lại xem nào. À em không nhìn lên. Nó bò ấy. Mình cứ nhìn bo thôi. Đây em cứ nhìn bò thôi ạ. Bình ong nó nằm ở đó từ lúc nào rồi? Nó bò suốt từ bao giờ luôn ấy. Ngủ thế này còn đi đâm mà nửa nữa. Ngủ thật. Đây dính nửa nữa chứ.
Hồ Viết Ngọc Huýt Sáo D. Đi sao đi. Chơi quả táo nào Cú trời. lúc chín là đối xử. Lúc đấy đang nhìn đường bay anh em ạ. Anh Vũ lúc do e Giang Ninh tung bay lên cô đợi y do ma. Fuck you, Việt Nam number one, ok. Ok. Ok, Việt Nam, một này Việt Nam number one. Đúng rồi. Việt Nam. Thằng Tây này nói hay đấy. Việt Nam, Việt Nam. Hồ Viết Ngọc nó thôi cho cháy cả bì. Mẹ, em né được rồi chứ, nhưng mà em cố để chạy chứ, em không biết vị trí nó đâu. Ngu thật, biết vậy dừng chơi còn hơn nha. Không có cái nào ngu bằng. Ăn mic đi nhau. Dừng chơi nó là ngon rồi. Em vừa thấy một team mà ta. Đây còn nỏ thân nữa. Ai bắt đầu nghèo rồi nhá, bắt đầu đấy nhá. 4 thằng anh em ạ, không biết nó nhà trường học hay nhà chung cư. Hình như nó nhà Ngô trường học. Vu đại gia thánh giáp ha ha. Ai à, lại còn có thằng bắn sóc bên kia nữa, bắn nỏ thần. Nghèo nhờ mọi người nhờ. Giá mà map này nó mà giàu như Nivik thì đúng là sướng luôn anh em nhỉ. Hiểu con người luôn. Cho bom cho khói làm cái gì. Chi tôn. Chi tôn hình như có súng gì vậy. Đấy, chi tôn hợp lý luôn. Marked a location. Hai team à. Tìm người mũ vào này ạ. Bánh quy. Trận này Việt Nam nhiều. M249. M249, M249. Làm tí nước. Trường với mũ 2 nữa mọi người ạ. Và bắn M249 nó xong nọ đi. Cho xin cái mũ 2 đi. Năn nỉ đấy. Đây rồi. Xin cái cho luôn. Ok luôn. Thay bộ đồ đã. Thay bộ đồ này nhìn cho nó hoành tráng. Hồ Viết Ngọc thiếu cốt. Thiếu cốt thì nó giết bọn này là có cốt ngay. Ui, nó đẩy ra tới đây được à? Sao này đẩy ra tới đây rồi? Ui, có thằng nó đẩy ra tới đây rồi anh em ạ. Nhà này này. Đâu, như nào? Bây giờ bạn như nào?
Ở trên mái kìa. Thành công qua mắt sự kiện bọc cuối bắn mới căng e ơi. Không mắc sự kiện bắn lanh kim cương nó vá chết. Giờ vẫn còn tay to. Ơ kìa, sao lại nghe phốt nhầm vậy? Mê thề đùa, sao lại nghe cay thế nhờ. Em nghe ở dưới nha mà. Nghe phốt chán thật đấy. Ngủ thế, nghe còn phốt đúng nè. Hồ Viết Ngọc 5 phút nhảy dù 3 lần cây. Đùa. Hơi. Sao nghe trên mái vậy mọi người? Nghe phốt lỗi thật đấy. Hồ Viết Ngọc game này là game nhảy dù à chấm cây. Phan Lam lên xuống máy bay nhiều có mệt không em? Hơi say. Hơi say à? Cuôi anh em. Bọn này cứ đấy qua là bọn nó cuôi. Trần Văn Hiệu hello anh. Hello Hiệu nhá. Hello em yêu. Qua Hiệu bắn kinh quá. Mấy ông trên kênh, các ông trên kênh ông bảo Hiệu hack AIM. Thế xong anh bảo chứ không, thằng em anh đấy, em tôi đấy, bảo bắn gì không thấy giạt. Thế mới ảo. Được mỗi một cái top 1 mọi người ạ. Mình bắn nhảy dù hơi nhiều. Nhảy dù hơi nhiều tí. Trần Văn Hiệu hello anh. Ôi kìa, sao lại hello anh? Nãy giờ hello không phải là nên một team này. Ơ, I need a weapon. súng đâu? Trần Văn Hiệu thế là mạng e lag rồi. Ơ, mọi người thấy gì không? Ơ, mẹ game kiểu gì đây? Hùng Linh vãi điều à? Không thấy súng đâu luôn anh em ạ. Mày đang nhảy dù. Mọi người có thấy em nhặt được súng mà sao lại không thấy súng ở trên tay? Cái game lúc nó bắn thì mình mới ấy.
Muỗi đốt nữa chứ anh em. Thề cay thật sự ấy. Khê Văn Lập bảo lớn mạng lắc lắm em ơi. Ai cả bìu ạ. Còn không hiện ra súng, nó rõ ràng em nhặt khẩu UMP đang tính xuống dí nó rồi. Không tí gái không thấy súng đâu. Thề đúng là game. Sang đi gặp hack rồi em dai. Không phải gặp hack mà là nó lỗi game, kiểu nó lỗi game anh ạ. Nó lỗi game đấy. Lỗi vậy mới bực cái chứ mọi người. Nhiều khi lỗi chết quả tào lao. Rõ ràng mình nhìn thấy khẩu UMP ngon lắm rồi. Cả team đi săn luôn. Cả team ông đi săn thì tôi đỡ làm sao đâu. Khi chưa. Đức Anh Cao từ lúc lên bàn mới thỉnh thoảng lác vậy à. Cay nhỉ. Đấy mới gọi là cay. Quang Việt mà chưa đến nơi thì ông bị chết tòi ở chung cư rồi. Chưa đến nơi là cũng đi rồi. Không có mũ giáp gì anh ạ. Ôi kìa. Ôi bắn làm sao ấy nhở. Gặp DC ông lần nữa, DC lấy cái đầu ông. Mẹ sóc China mọi người ạ. Sóc giữa mặt vậy mà được có tầm 33 đam. Thề đâu à. Thề đúng game nhảy dù luôn đấy. Hay thật sự. Sao sóc của đấy mà này 33 đam mọi người nhỉ. Hồ Viết Ngọc Trán, streamer nhảy dù nhiều nhất Việt Nam. Ánh Vũ ai yêu cao hang bay cô ban vé cho e nua nha kkk. Hàng vé máy bay không bạn. Ui, thằng này có máy bay đẹp chưa anh em? Mấy thằng Thái Lan này. Thái Lan nó bắn giải kinh anh em nhỉ, anh em có xem bắn giải không? Mẹ ba team Thái Lan nó đứng top đầu luôn, thế mới tải. Bữa nay sao DX bắn kém nhỉ? DX mùa này bắn hơi chán. Mấy món PBN. Mình chơi 4 ngón Phú Mẫn ơi. DX ra mùa này bắn hơi chán anh em ạ. Bắn top cuối luôn ạ. Không hiểu sao, hay là do ông nào
Team đấy thất tình hay kiểu gì ấy sao mà bắn ấy. Toàn top 16, top 20. Ui không có ai à. Ủa, nó nhà chung cư hết đó. Không có bóng người anh em ạ. Thế mới tài. Quên nói biết nhà xe có xe không. Cảm giác máy nó cứ bị kiểu gì ấy nhỉ. Hào Nguyên A tin chất DX sẽ cho lại thôi. DX cái bắn lõ hay vậy mà. Thế mà hơi buồn. Ha Chí Tôn. Chí Tôn hai người đấy. Chí Tôn mà vậy. Điện lạnh Phú Nguyễn view ngày càng tụt vậy chú Hiếu. Đúng rồi, hôm nay sáng nay cũng vậy à. Nó tùy từng ngày anh dài. Và gãy nhiều quá là bị tụt view. Đấy giờ gãy quá trời gãy. Thôi đi anh em ạ. Thế thôi lút làm gì nhiều. Tí nữa lại shipper cho nó. Có cái giáp 2 thì ngon rồi. Kiếm được cái giáp 2 thì ok hơn. Điện lạnh Phú Nguyễn bắn chiến thuật lấy top nhiều view sẽ lên. Top. Đấy rồi được có một top à. Không, bắn chiến thuật nhưng mà không cống hiến người ta không thích đâu anh dài. Chiến thuật mà đi núp thì thôi. Không có quả bom nào nhỉ? Ui giáp 2 à? Bom quân sự à? Chí Tôn. Đây rồi, trường học có người luôn này. Chân mái một thằng. Trên hốc có người luôn. Đâu rồi, tiếng chân đâu rồi? Trên mái mọi người ạ. Điện lạnh Phú Nguyễn Giang Bạc bắn chiến thuật view 2 đến 3.000 mắt. Giang thì nói làm gì ấy. Giang nó là
View của nó view cứng từ xưa rồi. Nam Blue nó chia sẻ cho rồi người ta ấy thôi chứ cần. Vai bỉu ạ. Ôi giời ơi là giời. Ôi cái gì chạy luôn kìa. Nó nằm trên này ạ. Cay thế nhờ. Có cả bom check thì lại ngon. Chết. Thề luôn ấy, gãy tự dưng. Quá gãy luôn ạ. Giang Bờn Lách là người ta chia sẻ rồi. Ngày xưa, live từ xưa mà. Nên là bắn đi auto. Chứ còn giờ mình làm sao mà mình ấy được. Quan trọng là Facebook nó phải đề xuất nữa anh Giai ạ. Thứ nhất là nó có đề xuất cho mình không nè. Thứ hai là nếu mà một phần đề xuất là giữ được view nữa. Đấy. Là nó mới lên được. Nó mà không đề xuất thì toàn anh em trên kênh xem thôi. Giờ mà view mình tầm 1k view thì mình bắn kiểu gì thì view nó cũng lên. Kể cả gãy hay là bắn team hay là đi đâu cũng vậy. Giờ Nam Blue chỉ cần chia sẻ ra tầm 1 tháng liền à, view lên cả 1k luôn đấy chứ anh em nhỉ. Đúng không mọi người? Ôi nó nằm ngay trên đấy chứ. Mình đang tính đẩy lên thì ở đây có quả bom là nó chết rồi đấy. Đi shipper cho nó vậy là shipper, đúng shipper trình hãng luôn. Một hai team. Ra đây luôn anh em. Không một súng luôn. Thôi sao? Thằng này 2 khẩu súng, thằng này không một khẩu nào, thế mới tài. Thề đùa nhìn nó cầm 2 khẩu súng kìa. Ứng Nguyễn Z9 bắn vẫn hay mà yêu thích nhỉ. Thằng này Z9 bắn vẫn Z9 em không biết cái vấn đề đấy. Nhiều khi bắn hay nhưng mà do cách nói chuyện nữa. Mẹ thằng 2 khẩu súng thằng không khẩu nào luôn. Do cách nói chuyện. Nói chung là nó nhiều vấn đề lắm anh Dài. Nếu mà ai đã livestream thì gần như là ai cũng biết bắn hay rồi. Ơ sao nghèo vậy về mọi người.
Nó cứ nghèo kiểu gì. Điện lạnh Phú Nguyễn tim bộ bim ấy. Nhìn cái mặt nó chảnh vậy nhiều người không thích mà. Nhìn nhiều khi nhìn mặt nó kiểu chảnh ấy, người ta không thích. Dương Nghĩa Hào mới mua ớt mới à anh? Lô Hào nhá. À em thằng cu em cho mượn. Ôi chết rồi, mất tiếng à? Ôi kìa, sao này bị lôi tiếng game rồi. Trời ơi là trời, vãi cả đái ạ. Mất tiếng game anh em ơi. Vào nó bay bố mất rồi. Điện lạnh Phú Nguyễn 90 củ của hưu. 90 cục. Thề đùa. Ôi giời ơi, nhảy sau mất rồi. Bay ngược lại anh em ạ. Không thấy bọn nó bắn nhau vậy. Sao DVS luôn. Hai à bắn thính. Ui súng thính luôn này. Đấy. Cái bàn này là bàn nhỏ nhỏ, hỏi mẹ đâu. Người bé tí. Hỏi xem cái áo nào mặc như vậy. Chạy à? Sao lại thề đẩy ảo thế? Mẹ ơi. Ôi nó bắn ra xuống bạch kim luôn à. Ốt trầm nhỉ. Thằng này bắn lỗi thật sự. Thôi chắc đi trà trộn tí nhá mọi người. Đi auto tí mọi người ạ. Đừng có đẩy thì ngon.
Bạn hơi ảo mọi người. Không ai có mic à? Em vào khách thì vào được mà vào Facebook với ai cả là đăng nhập thì không được. Cái vào khách là như nào anh chưa hiểu lắm. Vào khách là như nào? Một team. Hai team. Nhà Ly kìa. Hùng Linh lúc đăng nhập vào game ấy AH. Nhà Ly anh em. Số 4 chết, số 4 ở đây có người. Help! Vừa nói xong số 4 chết, tức là thề đùa vãi cả đái à. Mình vừa nói chưa kịp ngất lời luôn ấy. Tự nhiên chạy ra đấy làm gì? Thoát luôn. Mẹ đi bắn con tim không đi à? Watch out! Bên ngoài có này. Ơi ơi cái gì? Gì đây? Bên Bên nào? nhà chứ bên kia kìa. Nhà Ly thì ok. Bên xe ngoài có một thằng nữa này. Ở đây chị nói. Đâu ạ? Mấy ông nào? Tôi đang nhà ông này đây. Vậy ông nào bên số 2 đâu? Qua đây đẩy luôn thằng này này. Chơi nó. Anh em đâu? Qua đây số 2 đâu? Đấy. Tôi còn đang đéo có số như thấy. Nó đẩy qua kìa. Nóc một. Đẩy luôn. Ui, 2-3 thằng ở bên kia rồi. Được bot rồi. Cái này nhặt xác nó này. Lên đi tôi cover cho. Đúng rồi. Trong nhà này. Đấy nó đây. Đây nó một. Nóc rồi. Biết rồi. Nó chạy rồi. Mini đâu? Đâu đây? Mẹ thằng Mini nó bắn mất con boss của tôi rồi. À chưa. Đâu rồi mấy ông? Nó đây. Đây rồi, tôi giết nó rồi. Watch out! Anh em đừng chạy trống là đấy chết đấy. Sao này không dùng được bộ đồ về anh em? Mọi người ơi. Đồ gì? Sao tôi không dùng được Marked a vậy? location. Ông nào Đồ có gì mới được máu không? Cho xin bình. À đi anh em ơi, nó đang bắn nhau kìa, nhanh. Chưa được bình máu nào. Nó đang bắn nhau đây, đi mọi người ơi. Theo tôi này. Bỏ súng ra mà chạy. Nó bắn nhau bên này. Watch out! Nào luôn, lại luôn. Tôi đang đi đằng sau ông. Cover tôi nhá. Kệ nó, không nhìn về trước bên này đâu. Watch out!
Đừng nhìn về đằng sau kệ nó. Thì chết tẹo á. Bên trái. Từ từ cứ bình tĩnh, Bình tĩnh, đừng cứu. Chết. Cố lên. Mẹ tao bắn cả lúc nào bắn đi. Ai. Mẹ. Trời đùa. Có M249. Sao lại bị bắn nhầm mẹ. Đúng rồi hết bạn. Mẹ. Đúng M249. Trời đùa. Này bắn lỗi thật đấy. Bấm nhầm nút nằm mọi người ạ, nút ngồi bấm nhầm nút nằm. Tệ vãi view ạ. Cay thật đấy. Nản quá. Vậy là do nick của em rồi. Lại gặp tập xương. Mày xin được bộ đồ thằng kia hợp vũ không? Hợp gì cũng cho con mèo không? Hello Kitty không? Đi. Bị mặc bộ đồ sắc ướp, bộ đồ sơ khô không ngại, đi hù người thăm người ta. Số 1 là treo mà mấy ông theo nó. Thằng số 1 nó treo mà mấy ông theo nó. Nhảy đi hacker. Nó nhảy cho khám nó đi lắm ấy. Ui giời Mất ơi. kết nối, em bị mất kết nối. Mấy ông chấm thì làm tôi nhảy Nè, mất ở đầu. đây, nè. Nhảy Mất kết nối mà. nó nhảy mất đầu. Vào là chết đó, mày vào đóng nó một thằng để bạn đóng lại đó, kiểm xe chạy. Thôi kệ, chơi game mới. Đây có tem. Nó xuống. Vậy đâu gặp tôi nó vậy. Mạng lag thế, mấy ông có ping có cao không? Tao làm luôn 100 mấy 200 luôn. Sao wifi yếu về? Để đưa có thằng ra này. Đưa nhưng mà em không. Đâu nói tụi mày thấy nó chạy ở đấy mà. Đây này. Hoàng Long con Không, XCC chạy này này. làm gì tới 9 chắc của nhỉ? Mẹ bay cả mũ luôn ạ. Ôi giời ơi, nó rời vào lúc nằm. Em bị đá này. Ping cao á. Ạc này, ping này bị lag rồi. Con ạc này biết đâu, không biết, chắc tầm 1 triệu à. Bây giờ ạc này nạp thì nhiều nhá, bây giờ mà mua thì chắc cũng tầm 2-3 chục. 2-3 chục là 5 bộ à.
Sao nay wifi bị vậy vậy mọi người? Wifi như nào chơi kiểu gì? Mấy ông wifi có bị lag không? Lag vậy thì bắn kiểu gì? Cứ đi team là bị sao ấy. Thôi thoát đấy mọi người ơi, wifi không bắn được đâu. Về solo mọi người. Sao wifi này bị lag về vậy? Đấy em đi solo xem có bị lag không? Hơn 100 thì bắn làm sao được mà. Hoàng Long 90 giờ súng toàn mắc LV rồi. Đúng rồi. Con này cùng lắm là bây giờ bán lại cùng lắm là được 20 triệu. 90 bây giờ ao Mark Level hết rồi. Siêu xe siêu sủng đời. Rồi tầm 20-30 triệu ông đẩy. Đấy mọi người thấy không? Đi solo là không bao giờ bị, mà đi ấy là wifi này lại cao luôn. Nạp thì bao nhiêu tiền vào mà bây giờ bán thì này. Bán đi này không à? Anh Vũ Tết Trung Lam Lai Tu Rau E Dai On. Tập trung làm lại từ đầu. Gãy thật đấy mọi người. Từ lúc có cái ạc mới này chưa được trận nào một like được tầm 3 cái top 1. 2 cái top 1 là hết cơ. Bắn cả tối. Hoàng Long ước mình còn 3 cái báng nữa M4 lên LV7 đây. Vậy thì nạp vào 3 cái báng nữa mà. Nạp vào mua 3 cái báng. À mỗi tuần nó bán này. Bán một cái báng này. Hoàng Long 50 không ca nữa lên. Thế này ngon ngay. Mẹ nó vẫn cứu được anh. Anh Vũ y co cho Eno xin cai keo lay tinh than đi dây. Bot rồi mọi người. Trời chết còn ở đấy nữa.
Ai! Quá nghèo luôn ạ. Thề đùa. Có tí đạn là rừng ăn ngon được rồi đấy. Đây như xe này thằng bot. Bot nào mà lại bị lag cái sao ấy, toàn bot đấy. Trời ơi là trời. Hoàng Long sao vậy miết vậy qua Livic chơi đi. Nhớ liên tàng tàng chứ. Sao này không gặp người vậy mọi người? Hay chắc đổi nick nhá mọi người. Đổi nick anh em ạ. Đây, đổi nick này. Này mà không mà gây nữa thì thôi đấy. Ui con máy nào đây ngon thế. Ui giời. Ui cái đây 6 chấm á. Đứa nào đây về. Ui cái đây 6 chấm là kinh lắm đấy anh em ạ. Mình bắn con nang 5 chấm. Rồi đi trà trộn nick này xem có la gì. Trần Văn Hiệu mai có giao lưu ca vậy à? Có Hiệu ơi, mai có giao lưu gì ạ? It is showtime. Trần Văn Hiệu ok anh. Ok em. Lòng Vũ nãy anh nhảy dân cư bị team 4 bắn hả? Đấy 7 trên quả đấy anh bị lag em ạ. Anh nhảy luôn hóc. Đấy không có súng. Bọn này sao nhảy luôn hóc giờ hơi thế nhảy chung cư không nhảy. Tuất sói con AC90 của đâu rồi anh? Nãy giờ gai qua cắt đi rồi. À có gái anh em ơi. Dụ mà Đông tính toán cái quả sắp xăng rồi nè. Có gái. Ừ. Định gì nữa? Cái gần chết rồi đó. Chết rồi nó vợ chết rồi nó đâu nó cái Thế, giọng ở đâu về? Quảng Lo mà anh em.
Quảng Lôm Đà Nẵng, Quy Nhơn, Bình Định. DBS mà mày. Ái à. Có tí ngon, sờ ca luôn. AK luôn này. Ui, mấy cái nhà này không mà cũng giàu phết đấy chứ. À, trường học có người nhỉ. Watch out! Chơi mũ 2 giáp 2. Băng đạn xịn luôn. Ok luôn. Mũ 2 giáp 2 đấy thì tuyệt vời. Ai giời. Mũ 2 luôn, súng này. I got supplies. Hay bắn M762 anh em nhỉ. Người bot đấy. Người hay bot nó bắn AK này. Marked a location. I got supplies. Chắc bắn M762 cho lỗi anh em nhỉ. Uống giờ nó hè xong. Mua cái giáp 2 mọi người. Cái đai mà nghe mình lọc bọc có tim lúc này lá. Ôi, 2 đơn gái luôn. Marked a location. Get in the car. Mua cái giáp. Mua nó bị lúc có gì nên nó bấm. Để lấy cái xe bây giờ. À. Đủ mé, tao biết mi lúc rồi, cần cho tao lúc. Mi lúc còn mua mày để lại cái gì đâu mà. Giọng ở đâu vậy mọi người? Sạch lại. Giọng này giọng ở đâu vậy anh em? Nghe hàn vãi. Tao đi qua nhà nước lúc dưới bấm. Đi ra nhà nước. Đang đi bắn nhau không đi này, đi ra nhà nước lút. Đấy, Help! đấy, đã bảo. Đi đi. Hoàn Nguyên Phú Yên. Đi đi. Cái tội đi lút tiếp. Hay. Nghe là ta chiếc máy. Nguyễn Đình Thi Huy Á. Chết rồi. Không, Long không Phú có like Yên, mình đờ. Quy Nhơn, Bình Định. Watch out. Nghe đâu. Ui ghê. Có gì đúng. Chạy chiếc ma kia. Thái đầu tự. Cái bỏ trò cú rồi. Hồi nãy quấn đầu con bé. Cái gì kìa. Một. Từ từ kìa cho á. Thái đầu.
Sau này có con boss ở đây nữa anh em. Họ đừng có nhìn chuyện rồi tình nó cháy rồi bợ nuốt quá rồi. Các bạn tay người nữa ngay. Thôi con ơi, sau này ăn mất con boss rồi. Đâu người ta đi mình đéo chờ em. Mày ta đéo chở luôn. Con boss điên này. Rồi. Chờ xe. Mén ta cho rồi còn tát nữa. Chở bốt lẹ chứ. Địch mén đó. Tôi cứ kêu lại nó bò. Bắt chở. Hai đầu đứng hai chỗ bà tường. Số 4 sao lại ra đây? Đó, chạo qua tới nhọn. Qua đây. Trong Bình Định anh em ạ, dòng này dòng Bình Định. Watch out! Ê bom thì mát. Có. Một thằng chạy xuống, một thằng bán đi ra, đừng có. Hai thằng chặt xuống luôn. Qua hỗ trợ mà nó đi. Bom kìa bom. Bom. Ái đâu. Bình Ong ai ở Huế đâu? Dòng Bình Định, đấy là dòng Bình Định. Help! Nào nhỉ, dám đòi đẩy kìa. Số 4 ở đâu mà ra cúc mà nó mà cháy đi. Sao lại đẩy quá, cứu làm sao được quả đấy. Trời ơi, cứu làm sao được, chạy trống vậy, cứu làm sao được. Trời ơi. Tôi cũng không biết là còn thằng ở chỗ đó nữa. Tưởng thằng đó là cái thằng chỗ Bắn hết cháy hai thằng. Tôi đẩy nó. Bò xuống dưới thì mới cứu được chứ không cứu được ở đây đâu. Không cứu được. Rồi nhắc dạy biết nào xong. Rồi nhắc vô vậy nào xong trời. Thiêm Bì Quảng Nick 90 cụ đâu rồi? Trời luôn á mày. Đấy. Awesome. Mày. mày thằng đánh con ra. Để đùa vai view à, cay thế nhở. Cái đồng đội chết hết ạ. Nick 90 củ đâu rồi á? Nick 90 củ nãy giờ em gãy em đi bắn nick em. Đi trà trộn. Ô cái xe này nay không biết bắn nổi xe đi. Mấy thằng nước ngoài. Thôi đi mua giáp mọi người. Đèn thế. Số 4 vào đấy để nóc cái là đồng đội chết khó thật sự luôn đấy. Mà đi solo bắn làm sao rồi được. Mua giáp 3, mua
Giảm thanh. Qua hết rồi. Đi solo. Hoàn nguyên chú cô cứu 2 con bé Nia. Không cứu được. Cứu làm sao được. Không cứu được em cứu ngay. Muốn cứu lắm chứ nhưng mà không cứu được. Đầy cơm cháy top một trận này xong em chơi với anh Giai. Anh không bắn em ơi, mai nhá. Mai. Không hiểu sao số 4 đứng chỗ đấy mà để lóc được. Không thấy gì. Đây rồi, đang bắn nhau đây rồi. Đông như cái chợ đây. Thấy người luôn. Ngu thế không bắn nốc thằng này. Bắn vội quá anh em ạ. Húc luôn. Hai là Indo anh em. Ui 154 xu luôn. Mua súng thính về chung cư bắn anh em nhỉ. Tính luôn nhỉ. À đồ, chỗ mua đồ có người kìa. Ơ sao lại bị vậy về. Bà Z bà Dục. Chỗ mua đồ có người anh em ạ.
hên thế. Đâu rồi? Ơ, mất tích luôn anh em ạ. Bên kia nữa. May là nó bắn không bục nốp đấy, còn đây nó mà bắn bục nốp là chắc chết luôn. Bo mình luôn. Bắn chắc đáy là cuộn, hình như nó có ai đúng không? Nó có ốp đúng không mọi người? Có bọn nó bay vào bo nữa cơ. Thằng nó bay vào bo anh em ạ. Khả năng khéo nó bay lên trên này. Bắn vậy mà không lóc. Thằng đầu cỏ bắn vậy mà không lóc. Bọn này nó ke nhau với bọn ở trong này này, hai team này. Boogie. Bình ong notify. Thế mà không chết kìa. Hải ủa chơi ớt nào đây a? Nghe nó vẫn cứu được. À có anh Hải ơi. Thế vẫn cứu được. Trong hàm mọi người. Hải chán làm nhà giàu rồi à a. Do nay bắn cái ạc của em nó gay quá mà. Đâu rồi? Huy DN hello a Hiếu. Hello Huy nhá. Ôi nó lại đẩy qua bên đấy à? Mà đừng cái chỗ này khó chịu thế. Ui bo này còn 20 thằng, bọn này nó cày lanh à. Xe đi. Hải ha ha sao lại thế? Ô cái thằng này.
Huy DN được top nào chưa a? Hello Huy nhá. Chưa em ơi. Ơ, có súng thính nữa này. Con xe nó nào vào. Đầu vãi, nó tập trung hết ở đây. Đây gặp toàn bọn cầy lanh anh em. Toàn bọn cầy lanh thôi, còn 20 thằng nữa bọn này. Vũ khí trên máy. Thật đen hello anh nhí. Nó thật đen nhá, hello em. Đang ném bom ngay trên đầu mình. Ngay trên đầu hạt mình ạ. Bên này cũng có thằng đi. K98. Bò thì nó giật về đâu mới là vấn đề. Ui, bo mình luôn này anh em. Hải hay do ơ lê bê cao. Không. Mẹ tưởng nó núp bên kia. Ai? À của anh ấy vừa cũng cao mà. Vai cả bỉu à. Ôi trời ơi, thằng con lợn này một mình nó. Nãy em thấy rồi mà em tưởng nó chạy như thế. Nó đấm ngay trước mặt nó luôn. Thế ui là lúc trong này. Vũ Văn Biên nó chạy xác đấy mà. Đấm. Ai cả bỉ. Nhưng mà em tưởng nó bên kia, đang check ở bên kia do có thằng nó xuống nữa. Mẹ cày thế nhở. Có hai con mái xinh. Hải sâu lâu danh, quán quân luôn. Hai con mái này giọng buồn cười vãi. Đâu nữa đâu. Ui giời, thấy như Quy Nhơn này em ạ. Quy Nhơn hay Bình Định ấy. Đi trà trộn. Đi trà trộn đấy chứ. Thề đúng hài luôn đấy. Hạc này là hạc chính của anh này Hải. Hạc chính này. Hạc suốt từ chơi suốt từ đầu giờ lâu lắm rồi.
Cày thế nhở. Biết vậy đừng có đẩy qua bên đấy thì ăn chắc rồi. Hải sâu đi ha. Sâu á, làm gì có của anh làm gì có cái gì đâu mà. Không có một cái gì luôn đấy. Mỗi cái bộ đồ vàng. Đồng đội đồng đội theo mình à. Ok, nhảy đây luôn, khô máu luôn. Đừng có đẩy mình cái tính của mình nó không có tính kiên trì mọi người ạ. Rất là cứ ngồi được tầm 1-2 phút là bắt đầu sốt hết cả ruột gan luôn. Em thấy nó chạy bên phải rồi nhưng mà em tưởng là nó đứng ở ke ở cái bên kia thôi. Ai ngờ nó ngồi ngay sau chân mình. Đùa nhau à? Ui không có team nào luôn ấy. Đây này, cái AK này tâm này dễ bắn này. AK tâm của Hải bắn tâm lùi khó vãi. AK của anh bắn tâm lùi hơi bị dính luôn đấy. Marked a location. Còn súng thính còn trước kịp bắn đấy chứ mọi người. Cốt 8 luôn. Bắn nick kia bắn cho bị xuống lanh bạch kim luôn em ạ. Phái cả đái cả. Còn gây đến mức được có mỗi một cái top 1. Mỗi một cái top 1 16 kill. I got supplies. I got supplies. Này nó không ăn thính thì để mình ăn cho. Đâu, Cela xem thính có gì không nào. Nhặt cho không còn một cái gì luôn này nhá, được cái giáp 3. Cho cốt 8 này. I got supplies. Như có 3Z hay sao. Ôi trận này bo đẹp như thế này, như trong tranh như thế này mà này không có một team nào. Thế không hiểu kiểu gì anh em ạ. Không hiểu kiểu gì luôn. Đường bay đẹp như trong tranh mà không có người. Ai mong em vậy. Người yêu thì không có mong mẻ cái gì vậy mọi người. Ha, cốp 4 luôn, giáp 3 luôn. Vứt cốp 8 đi mọi người. Hương Kiều gãy liên hoàn mà đòi địch cho đông. Gãy liên hoàn. Không, nick kia gãy chứ nick này không gãy. Ôi nick mới gãy thật sự luôn đấy. Marked an airdrop. Nick mới siêu gãy luôn. I got supplies.
2 cái băng đạn xịn. Ôi đạn xanh. Không có gì ngoài đạn, ngoài tiền. Trích cái đã cho nó ok. Mua cái hãm dạn. I got supplies. Đi thôi, đi thôi, đi thôi. Đi I thôi, got đi thôi anh em ơi. Lại la, số 4 ơi. Next go, let's go. Đi anh em à. Đi cầu này qua Pojiki anh em. Đi thôi, lút đồ làm gì nữa mọi Thường người kiểu ơi. em nam mãi chưa thấy vào nhỉ. Nhảy dù con Mai- dù mà, Dù á? Dù thì bây giờ bay về đâu? con dù bay mà, Bay về đâu? bay về đâu bay chờ ông số 1 cái. Số 1 đâu? Qua đây đi, bay này. Thả đi bạn. Đâu, ông cứ thả trước đi. Đấy. Không biết thả. Ông này không biết thả rồi. Bỏ hết. Không phải bỏ hết. Đấy. Huy đi en trai 18 mãi đỉnh gái 81 mãi dễ thương. Đúng. Hợp lý luôn. Tôi mới quay được bộ đồ này đẹp không mấy ông? Mấy ông nhìn bộ đồ này được không? Hải cho xuống được bạch kim là đỉnh ý chứ. Mấy ông nhìn bộ đồ tôi đẹp không? Tôi vừa quay 3 triệu đấy. Nhìn giống chú Lể không? Yeah. Phí tiền á? Sao lại phí? Đẹp thế, phí cái gì? Về chung cư anh em ạ. Chung cư sợ không có người. Về chung cư thôi. Pojiki, chung cư. À, nó bắn thính à? Không phải. Ui, nó bắn thính kìa. Bắn thính đâu kìa. Bắn thính ở bên cảng nó. Vậy mình về Pojiki đi rồi mình lấy xe mình đẩy qua đấy đi anh em. Khỏi trường học không có xe đâu. Về Pojiki nhá. Qua đó cướp luôn. Ok. À, ui, nó bắn kìa. Để xem ở đây có cái xe nào. Phan Lam thì cây. Tầm này sao người Sợ ơi, chơi luôn. Đây tôi có xe 4 rồi. Pojiki có người thật, có xe. Xe 4 nhá, xe 4 nhá. rồi. Pojiki mấy ông bay này cho tôi này, tôi giả bot là nó nao lại này. Bay này cho tôi ấy. Chết mẹ, nó đi xe này thật. Anh em ơi, nhanh lên cứu. Ngồi núp một chỗ đi, nó đang lại đấy. Ngồi núp một chỗ đi. Yếu. Đái. Knock 1. Knock 2. Tham bot. Tham bot với chúng tôi à? Bot của tao. Bot của tao. Vẫn còn nhá, team nó vẫn còn đâu. Cày lắm đấy nhỉ. Bot à, thằng Indo này. Đây này, là còn một thằng này. Bot của ai? Cắm đít này. Kinh em bu luôn. Đấy, nó đấy. Hải cho Ethel versus. Sao vậy? Đúng, một máu. Help. Watch out. Thằng nào nó bắn đấy?
Bỏ đi tôi cứu được, cứ cửa ấy đi tôi cover được. Duy Thương chào anh. Cứu đi đừng để gạt. Nó không đẩy được đâu mà. Hai thằng à? Hai thằng, còn 2 thằng team nó đó. Một thằng sau nhà với cả một thằng sau bờ tường. Thằng sau bờ tường đâu rồi nhá, tôi không biết thằng kia đâu. Thằng sau nhà đâu rồi. Chỗ mình để xe rồi, số 4 ạ. Đi dần ra chỗ mình để xe đấy ạ. Còn một thằng gần đây đâu? Không biết nó đâu. Watch out. À, nó bò đấy được à? Không, 2 thằng cơ. Nhà vệ sinh kìa, ông kia ping nhà vệ sinh kìa. Ui, thính đỏ luôn kìa. Đâu, nhà vệ sinh đâu, đẩy chết thằng đấy đi nào. Watch out. Ok, ping nhà vệ sinh này. Ok, đẩy, nói cho đây. Từ, để tôi đẩy cho. Từ nó chết rồi. Hai người kia được. Không, để đây, tôi cho nó quả bom nó chết rồi. Đằng sau nữa kìa. Nóc đằng sau rồi, đẩy đằng này này. Đây, qua đây, đẩy với tôi. Nó bế tôi đi. Đây em ơi, đi. Tôi nóc đằng sau rồi, kệ nó đi. Không cần ném gì đâu, không cần ném đâu, cứ đẩy đi. Lấy thịt đè người, nhanh. Tôi cover cho này. Đi sát nhau à? Đúng rồi. Nó nằm ngoài khói ấy. Một là nằm, 2 là nó đẩy. Nó chạy về đây rồi. 2. Ok. Thế. Ôi thằng kia nó móc hẳn ra đằng sau luôn à. Mãi biểu cả. Tí chết. Giàu ngay. Hello Duy Thương nhá. Hello em. Đấy giờ tập trung. Ôi thằng nào nó bắn hỏng. Ai bắn hỏng xe rồi đấy. Thôi đi mọi người ơi. Đi chơi. Ông nào đầy bình bao nô dư nhặt bình xăng này tôi đi lấy xe 4 nhá. I got supplies. Nhớ nhặt bình xăng nhá. Không xong. Rồi, đây, lên xe. Lại la. Đi số 1 đâu? Ok. Chị em. Số 3, số 1 đâu vậy? Qua cầu cam cháu quả. Sao giờ nó đi rồi, giờ chỉ có qua chung cư trường học là có người đâu. Đấy, nó bắn thính nhỉ? Chính kìa. Này nó bắn ở đâu nhỉ? Xa đấy. Bắn ở trước rồi, bắn ở xa Sana. Đổ xăng đi mấy ông ạ. Ai có xăng đổ xăng. Ok. Hương Kiều sơ quát lấy ớt Đức, solo lấy ớt Hải là chuẩn em à? À, trong trường học hình như có người ấy. Hợp lý đấy anh nhỉ. Đừng nhá, ngồi im, đừng xuống, tôi check thôi mà. Đi. Đi em ạ. Có người mới nhảy xuống. Từ tôi đâm vào trường học check hình như nãy tôi thấy như kiểu nhà nước. Xe. À máy bay. Thính chỗ nào về? Thính xa đúng không? Thính bắn bên này. Mark the location. Thật xa nó. Ui, mãi trên đồi kia cơ mà. Nghe bọn nó bắn thính mãi trên đồi thôi bỏ đi. Vòng qua đây cái này có người. Em chỉ nhìn trước thôi mọi người, đừng nhìn sau Hương nhé Kiều mọi có người. xin nhìn nó vẫn hơn, chốt làm luôn. Đầu chỗ số 1 chấm kìa. Ok. Có địch thì bảo bên phải bên trái sau trước nhá. Ok. Cứ có địch đừng dịch quanh cố ngay. Đúng rồi, cứ có địch thì đéo biết cái nào đâu. Không ông nào có skin xe à? Có vẻ mấy ông cũng hơi nghèo nhỉ. Còn chơi hơi Fly.
Y như tôi. Vãi biểu thật. Mình chơi viên từ bé ra viên nạp là như nào? Mình nào được ít hay nạp được chắc được tầm 500. 500 đổi tên này, quay linh tinh từ lúc chơi đến giờ. Sáng nay nạp mất 2 lít nữa. Người trước mặt kìa, xe kìa, thấy không? Đây tôi chặn đầu nó. Người chạy bên phải nhá. Ok ok, tôi thấy rồi. Hai xe một team bắn tính á. Đây này, bắn nốt xe nó đấy nhá mọi người. Đó, bắn nốt xe nằm ở trên. Bắn đi nhá, bắn đi. Bắn nốt xe ấy. Rồi. Top 1. Còn thằng kia đâu, còn thằng chạy xe đấy đâu. Get in the car. Lên xe này anh em à. Lên xe này. Ôi nó bắn kìa. Nó khói nó. Còn có một thằng đấy đâu. Một ông cứu tôi được. Cứu số 4 à? Ok. Thôi xong bị gạt mất cái thằng kia đó. Watch out. Này đẩy chết thằng đấy đi khỏi tí nữa bị kẹp á. Ai, nhớ rồi đúng không? Thằng kia bên Watch out. đồ PS kìa. Bọn khác bị bắn rồi, đẩy lên đi anh em à. Nó chơi mua đồ thôi. Để luôn. Đây tôi lên luôn. Mẹ bị kẹt thế, ảo thật đấy. Ai thấy đâu. Huỳnh Hổ tặc hú mặt cười. Rồi anh Hổ nhá. Lốc 1 rồi. 2. Gạt cho tôi đúng không? 3Z nó lại là tuyệt vời luôn. Còn không? À vẫn còn kìa. Ui nó bắn vào hết chơi kìa. Mark the location. Tôi hỏng á. Ok để tôi mở cái. Huỳnh Hổ vâng ca dám hello chú. Watch out. Có 2 thằng đâu. À xe 4. Watch out. Kéo góc nó đi anh em ạ. Hình như gốc cây. Mark the location. Ở dưới nhá. Help. Watch out. Rồi nóc thằng đấy luôn rồi, số Watch 4 rồi. out. Rồi nóc thằng đấy luôn rồi, anh em cứu đi. Không có ai gần à? Watch out. Thằng này đang đẩy này. Không. Từ từ để tôi quay lại tôi cứu số 4. Huỳnh Hổ nghèo quá hết tiền ăn hiếu cho A100K mua mì tôm với mặt cười. Mark the location. Ngồi im cứu được, cứu thoải mái, ông kia ông cover được. Watch out. Số 3 đâu rồi? Rồi, heal đi. Watch out. Ok. Ông ngoại quay chỗ cũ rồi ông chơi nó. Huỳnh Hổ xin ăn bị bơ luôn ta mặt cười. Xin cái gì? Chưa. Ôi ở đâu nó bắn lên á? Ôi ở dưới cái vai bìm nó chạy xuống dưới rồi. Nó chạy xuống dưới đấy cẩn thận. Ôi yếu lắm rồi, đẩy lên đi. Còn đúng 1 thôi. Thế nào? Nó 1 máu đấy. Watch out. Help. Mr. Biên hello em. Có 1 thằng thôi, còn có 1 thôi. Ôi kéo mà nó cần bìa người chị. Mark the location. Nó 1 máu luôn đấy. Trên kìa. Cô kia. Cày không. Mẹ thể luôn à.
Ê, mình chết cái là chết luôn ạ. Thề đùa. Yếu lắm rồi bọn tiểu. Yếu siêu yếu rồi chứ mà các ông có bắn được máu nào đâu mà. Chính xác nào chỗ nào. Hello anh Biến nhá. Remix sáng hello Tiền anh. đâu mà cho anh hổ, anh cứ đùa. Ai bị đùa. Đang tình bắn nick này ngon, nick này ai bị quằn cuốn. Thế Mắt bão vẩy tí snip đi em. vải tí chân đi. Ok anh ra trận này em sẽ đi kiếm chân đi em vải cho anh. Đi auto ạ. Làm tí chân đi vải. Vải cho nó la gì. Huyền hổ thôi a lượn vòng đã. Theo luôn, theo đồng đội anh em ạ. Làm tí snip vải tí cho nó đỡ buồn nhỉ. Team vải tí snip. Remix sáng cho em chơi game cùng. Mai anh em nào thích chơi là mai. Trời ơi hôm nay em không có bắn team mọi người ơi. It is showtime. Nay em chỉ đi trà trộn nó đi solo thôi. Em chỉ đi trà trộn đi solo từ thứ 2 đến thứ 6 đó. Thứ 7 Chủ nhật giao lưu với mọi người. Anh em nào bắn thì cứ 9 giờ sáng mai lên thôi. Anh em nào nhanh thì có slot, chậm thì hết. Chậm thì phải đợi tầm 1 tiếng. Tầm 2 cái top 1. Hoặc là 2 trận bắn được tầm mấy đấy. Ô sao giờ này sân đi sân nổ này cày thế nó khôn thật. Mình đẩy nó mà nó chạy sang bên kia bên này. Một mình nó ăn 4 thằng team mình luôn. Thế mới ảo ma Canada chứ. Mấy ông kia toàn mấy ông 1 chấm không à. Buồn cười vãi. Mấy ông này không có mic à. Ghét team được mấy ông có mic nói chuyện như vậy cơ mới vui. Để mở mic lên xem. Có team nào không anh em? Không ông nào có mic à? Không có team nào. Không thằng nào có mic. Thế mới đấy. Ôi sao mạng. Ôi sao trận này mạng ping cao thế. Thẩm Trầm A có mic đây, alo em nghe thấy gì cô? Hello anh Thẩm nhá. Hello anh Giai. Thề đùa chán thật đấy. Mấy ông nội này không ông nào có mic luôn. I got supplies. Sao mạng wifi yếu vậy? Quá yếu so với quy định. Mạng như cứ thỉnh thoảng là nó bị lỗi. Không hiểu bữa nay ping cao là do lỗi game hay do cái gì. I got supplies.
Hack anh em ạ. Đây rồi, Mosin đây rồi. Mày tới số với tao rồi con. Hai chú. Có ai có cốt 8 cốt tổ gì không? Cho xin cái anh em ơi. Ping sao Thầm chấm chắc hỏng buji hoặc cái gì bên trong e à? Cây. ping cao thế? Hỏng buji rồi. Hỏng buji là chết dở. M4 này mấy ông ơi. Súng thính luôn này. Ở đây này. I got supplies. Bắn K98 sướng hơn Mosin đấy. Cái trận này nhiều snip thế. Nghe rõ ông này quen nhỉ. Anh quen ở đâu mà quen. Hình như đã gặp ở đâu bao giờ. Máu gì anh em? Tôi nghe giọng với quen thôi. À. Tưởng gặp ở đâu. Không biết có đúng hay không thì tôi không biết. Ông nhớ xem nào, hay là gặp ở đâu rồi. Đi anh em ơi. Sực AK này. Ôi không có cái mũ nào ấy chứ. Mũ 2 nát bét. Bên cao vãi nổi, bên tự nhiên giật đi đây. Đây là 120 mấy luôn. Kiểu như từng trận nó bị ấy. Nó bị lỗi game ấy. Trận trước thì mượt, trận này thì Đúng biết rồi. xích. Chả hiểu sao bữa nay nó cứ bị lỗi như thế. Thôi đi mấy ông à. Tôi đi đâu? Đây không rồi. Nhà, ông nào có xăng nhà bình xăng nhá. Số 2 là số 4, số 3. Đi kiếm xe xem nào. Bình cứ hơn 100 vậy. Không biết hình như là cả map nó bị đúng không? Chứ đâu phải một mình. Ôi không có xe 4 rồi. Hình như em nhìn thấy cái cốt 8 này. Tôi đi đây thôi, ở đây đâu ngon. Ở đây tôi có xe máy đấy. I'm out. Need ammo. Nhìn thấy mũ 2 là chán đời thế. Đi số 2 không? Đi qua Pojiki có người đấy. Đi bạn Hiền à? Nếu mà băng đạn xin thì ngon kìa. I'm out. Need ammo. Sao giờ tôi cần đạn gì? Ôi ông M24 với M4 súng xính thế rồi cần. Đây về đây mà mua. Marked a location. On my way. Pin lag anh em ạ. Bộ đồ đâu ông ơi, mà muốn chưa có viên đạn nào hết. Chưa có viên đạn ở đây, chở đi mua đồ, từ từ nằm trong nước đã. Bao nhiêu viên đạn rồi? Chưa có viên nào hết á. Không bắn về. Đây. Cả trên 8 này. Cả trên 8 trong nhà đấy, tầm đấy lắm này. Ở trận này nhiều K98 nhỉ. À số 3 chứ, tôi tưởng số 2, đây số 2 đi với tôi mà. Số 3 đi mua đạn. Xin lên. Sao nó có... À đây rồi. Đây, có ông cả đây, tôi đang đội súng và ông nhặt hết con mẹ đạn rồi. Viên nào rồi được rồi. Rồi bao nhiêu? Nãy giờ không thấy ông nào mở mic mãi mới mở. Sợ thật. Không có cái nào đâu, rất lóc còn chưa có đây này. Đấy nó bị delay nên tôi không muốn mở mic. Nó bị ấy rồi, nó bị lỗi thôi, ai cũng bị mà. Xong rồi đâm vào đấy, đi vào đây này, mua đồ này. À, bot kìa. Lộc bất tân hiểu. Bot đang tay ra. Lộc bất tân hiểu. Lộc bất tân hiểu. Ông nhà tôi ý đạn thành. Trời ơi. À, nó bắn nhau kìa. Có chiếc kia không? Bắn nhau vô kia. Ông cho tôi xin một xu. Số 2 cho tôi xin một xu. Xin đúng một xu luôn. Ông ấy lụm được cái cốt mà tôi không, thổ lô không có, À, tôi không nhặt luôn kìa. ok, thôi.
Mấy thằng đấy đi số 2 không? Chết rồi. Chết rồi à? Chết rồi thôi đi ra qua Bojiki này. Hướng này này. Watch out. Ai cũng Sao đi đây à? nhặt vô này. Nhặt nô nhặt ngoài cũng được Là nè. cái súng luôn ạ. Không bất tận hưởng. Nhanh số 2 cover tôi này. Ok giờ tôi còn luôn. Đây nó đang bắn nhau ở mái đằng sau Bojiki cơ mà. Nhanh đi khỏi hết kin. Nhặt nô đéo được. Tụi này nó có tính luôn này. Nhặt không được, nó không bóp. Lát. Trận này thằng nào hack cái xong á. Nóc 1. Nóc 2 này. Nóc 3 này. Clear rồi hay sao ấy? Ôi clear luôn. Ok, giàu rồi. Ngon ngay. Mấy ông nào nhặt đồ siêu giàu luôn đấy. Bọn này nó mất clear mấy team ở đây luôn mà. Ui sát này. Tự nhiên có hai thằng nó đến nó ship lộc bất tận hưởng. Ai à, lộc bất tận hưởng à? Ngon. Ui ông nào bắn thính đấy? Tôi bắn đấy. Ok. Còn mấy quả bắn nốt thì cho bạn đến luôn là vừa. Ui, đồ nhiều lắm anh em ạ. Ôi số 3 vẫn chưa đủ đồ à? Thề số 3 bây giờ hơi nhiều Có nhặt rồi. đồ đâu. Đây À này, quên rút số nó 2 có số nhặt 2. đâu. Số 2. Nó nhặt đồ này, nó đến Đây này, này. cả nhắc này. Này đồ đầy đây này mấy ông ơi. Marked a location. Nhặt được đâu, còn lấy nhặt được cốt rồi. Mẹ wifi yếu thế. Cất xe đã. Là pin là 165 đây mà sao? Của tôi cũng vậy, sao bữa nay mạng méo bị làm sao vậy? Này con nãy ở chơi trận kia kìa, nghe tiếng trận kịch nó vào nhà mình mua đồ nó vào lòng biết luôn. Phải yếu lắm. Nay wifi nó bị nay mạng cứ từng trận nó bị lỗi. Tôi còn đang cầm quả thính này, ông nào có súng bắn đi này. Kìa, vậy ai vừa bắn thính à? Xe tới à? Watch out. Các ông núp đi nằm xuống. Tất cả nằm xuống. Xe 4. Bán. Nóc 1. Cứu đi. Cho ném quả bom lên ông kia. Nó đang cứu nhau ở chỗ đấy đấy. Hai. Đừng chiều xe thằng Hải. Nào. Đẩy đều đấy nào. Đài. Xem trong nhà ấy. Rồi đi cướp thì với chúng tao mà. Náo. Bắn bạn tao à? Đúng không? Có một ông như mình đúng không? Biết luôn. Tôi xem ông mấy lần rồi với lại tôi vượt ra tôi check mà. Thính nhá anh em ơi, anh em nào ăn kìa. Anh em gan gì đâu. Cơ bản là tôi xem ông bắn mấy lần rồi đấy, với lại nghe giọng tôi là nghe giọng tôi gỡ ra rồi. Ok. Mắt đảo hết rồi. Vì nó thường thấy ông hay ra rồi ngày ấy. Ai bắn 3Z kìa. Nghe là bắn 3Z bắn. Tôi không bắn được cái nít. Tôi bắn được tay rồi. Hai rồi. Đi chơi anh em ơi. Quả thính ra này, bắn à? Thính này ai? Ơi kìa, đây còn có súng này, súng nào? Đạn kìa. Về trường học bắn. Về chung cư bắn anh em ạ. Đi lên xe. Ôi số 2 vẫn chưa đủ đồ à? Lút đồ nãy giờ hơi nhiều. Còn ngay.
Mai mà tôi ra trách phát tôi tìm xong tôi vào lại luôn cũng người luôn. Đúng rồi, may đấy nhỉ. Lúc còn tôi ra trách là tôi thấy ông đang đi con xe vàng ở chỗ nhà vệ sinh của tôi ấy. À. Và chứng tỏ nó cũng đề xuất nhiều người xem phết đi chứ nhỉ. Đây về chung cư mà. Mặc dù bình thường là tôi thấy ông còn nó bắt xe nhưng mà chắc là nó lúc bản tin thì hầu như đều nghĩ đến tay của ông. Cái gì ông là gì cơ? Ý là mặc dù ông rai có 4 mấy 5 mấy 6 mắt nữa thì xe nhưng mà tôi lướt bản tin là toàn thấy video của ông à. À. Ok. Bom này. Công nhận trận này wifi mạng yếu thật. Không phải là mạng, chắc là không Nó bị lỗi. không phải do mạng vậy. Nó bị lỗi. Vì trận trước Nghĩa là có bắn trận vừa rồi Hiếu vừa bắn chế à? Quen lắm. Sang trận này nhìn tôi tự nhiên bính nhát lên phát cao. Vừa rồi Hiếu vừa bắn chế anh à? Chế anh là ai? Ai cũng cao đúng không? Là ai? Anh ra ai? Tên là gì? Em nhiều khi em chẳng nhớ. Nhưng mà mai game khó hơn như thế khó cả. Nó tùy từng trận đấy, nó tùy từng trận lát ấy. Bắn mà bắn 2 giây sau với Nghĩa nó có nhận chết nóc. à? Chết đúc chỗ nào anh Giai? Tên là gì? Nó em không nhớ luôn đấy. Chết rồi hả? Là do là bác trọng trước mình đúng không? Ngay cái tiếng K98. Tôi giờ máy tốt rồi không? Đó, tôi đi solo được có một cái top 1 Nghĩa xong quát rồi đúng bộ áo vàng. xong rồi gãy rồi tôi I got đi supplies. auto tí chứ. Auto mấy trận. Ui, 2 máy bay luôn này. Nó bộ áo vàng. Vậy khả năng là đúng rồi. Đúng áo vàng rồi. Xe nó sau này. Watch out. Bị lag đó, ông có nhìn thấy không? À, nó bắn thính ở cảng nhỉ? Bị lag xe đấy, cái xe đỏ đấy đây. Tôi đáp xe 6 nhà xe của cái này. On my way. Khả năng theo nó ở trên đấy. Nó đổ xe. Không, xe đằng sau. Xe đằng sau chắc chắn là nó không đổi. Nếu nó đổi thì nó không để đó rồi. Cho tôi nghĩ là như vậy. Không biết chắc là định cướp nhỉ? Định cướp tí. Lại có tem bên cướp mà hẹo mẹ nó mình đâu nữa rồi. Lúc nào xuống ăn Ngày mai để tôi xuống tôi lấy bộ giáp 33. Đồ dao ốp ai bắn hả? À, có ông nào bắn ốp không? Số 2 bắn ốp thôi để. Đi cướp thính anh em à? Đi ra thôi. I got supplies. Marked a location. Đốp đâu? Đâu, để tôi bắn. Ok. Xe tới sao ạ? Xe tới. Không, xe mình. Xe nó. Trong nhà. Trai cướp. Ok. Đúng xe nó luôn ạ. Vừa nói không ai cướp nó đến luôn. 3 thằng nó tông vào mình. Ngon ngay. Thì lợi thắt mã với tung xe. Ôi Mai giời chết. ơi, hỏng mất xe rồi. Xe hỏng mất. Chờ tôi đi ấy nhá, đụng xe. Thằng là cái xe. Nghĩa quát Hiếu hát rồi. Tôi lấy cần sao? Đã có bắn được thằng nào đâu mà hack. Không bắn được thằng nào đâu. Này có cái xe đây đâu rồi. À, xe này nó đổi rồi. Lag mãi bên này luôn đấy. Đến đâu rồi?
Mẹ nó bắn Mà một lúc cái này sau Sang nữa. tôi có bị sang nhau. Không còn một tí xăng nào nữa. Ok, để tôi phải tôi đi xem record luôn. Đây có mỗi con buggy. I got supplies. Trận này toàn tay to, thì mình toàn tay to vậy mà không top 1 nữa để thôi đây anh em. Help. Thằng lắm. Đây ông nào đi xe tôi này, đây có mỗi con buggy này. Đâu kìa, ông này có xăng này. Nhưng mà xe kia nó bị bục nốt rồi. Xe hỏng rồi. Lấy xe này đi đỡ đi chứ. Head toward this point. Xe đây cũng hỏng. Xe này bục nốt. Mấy ông này xe cháy đi cũng được. Đi vào Bo vào rồi. Xe này mà nó gặp phải em nó chạy, nó làm đây có con buggy này, ở giữa đường có con buggy này. Marked a location. À, trong nhà này có xe 4 kìa. À, có người luôn nhá. Có người. Ở nhà Doraemon ấy. Có xe chứ, không thấy có người đâu. Thôi được qua đâu ơi. Xe mình Xe này. dễ lỗ lắm ạ. Watch out. Xe mà không biết có người không. À, đằng sau có xe máy kìa anh em ơi. Khu học muộn, trên đồ luôn hốc. Bọn này nghịch thế nhờ. Ô hay. Đi xe máy nghịch ngợm ạ. Thính rồi anh em. Đi không à? Này có bình xăng bán không chỉ tiếp tục. Đi đâu đấy? Ui, vẫn còn mua đồ, ông số 2 vẫn còn mua đồ ạ, sợ thật đấy. Đâu mèo Tôi tập mà. Ăn rất nhiều xác. Hoàn Nguyên thằng ngồi sau đang chửi thằng lái xe ngu đấy. Sao này ăn mấy chục xác rồi vẫn thấy đi lút đồ. Đây bây giờ mấy ông đứng đây mà bắn thính này, đẹp này. Về nhà Doraemon mà bắn thính. À, thính đỏ luôn này, ông nào ăn này. Chết cả, có người, nhà Doraemon có người. Ui, ngu thế, bắn vào đấy không chết chả. Đánh khu bộ càng Top hại 1 này. Thì ông ơi. Trong nhà này ít nhất là 2 Watch thằng. out. Nó cầm thế nhá. Gạt một này, chưa gạt được. Bắn hỏng cái cửa đi anh. Hay, ông nào gạt cho tôi đấy. Ngon thế nhở. Bây giờ ông nào ke đi, tôi với ông nào đâm này. Hai ông đó. Ke cho tôi, ke. Số 2 ke, số 2 đừng đấy ke đi, số 2 đừng đấy ke đi, số 3 ke luôn. Spam đi, cứ spam đi để tôi với ông này đâm. Không biết mấy thằng. Câu bom đi đâu ạ? Marked a location. Đến lầu 1. Trên lầu 2 đâu. Đây không gì biết nào hết. Marked a location. Lên bom. 2. Bom đấy. À, ném nửa chết một thằng kìa. Hình như lia rồi hay sao ấy. Xe không?
Xe công à? Kệ nó không làm rồi công đâu. lia Watch out. Một máu này. Vô ghi. Nó thấy mình nó làm của nó thôi. Chạy này thử lóc một rồi. nó bị rip tốc cây trước đó luôn, tốc cây của xe luôn. Đạt này nó đụng xe không ơi. Mark the location. Số 3 móc được đấy. Lần lấy xe nó chạy. Chết rồi. Chạy vì chúng tôi à. Hết thanh niên lấy xe máy chạy. 5 lần nữa. Kiếm ít đạn hết đạn. Lao chạy xe không được luôn đây này. Lao chạy xe không được luôn. Xe tới kìa, à xe mình. Đã liên tục. Thì không có một thì ngon nào có một. Có một này. Tôi nghĩ là trên đồng của Seven hướng chạy vào. Bo mình lấy xe lên lượn này nhá. Em chia nhau ra lấy xe mà lượn đầy xe đó. Watch out. Xe 4 luôn đây này, đầy đây này. Đầy xe. Là không. Mark the vehicle. Không, cái xe đấy xe tự nhiên rồi. Ping cao quá, vải dưới nít cũng khó. Enemies ahead. À, có người à? Tính xe nào ta, tính xe nào Đây, xe 2 này, xe 2 cho tôi này. Chấm máu anh em ơi. Thôi chết rồi, 100 máu luôn. Nó đang thay đạn nó cả. Bắn cố đi. 2. Đây là vẫn cố gà. Bắn đi kìa, nó nằm kìa. Ôi trời ơi, rồi xe khác nữa. Xe khác kìa, xe tăng kìa. Bắn nổ đi. Thằng nào bắn ở đằng sau nữa, còn thằng đằng sau nữa. Bác kìa thì cũng thấy kìa. Nghe hai thằng mình đần chơi nó luôn đấy chứ. Có một thằng trước mặt số 4 đấy. Gốc cây ở số 4. Đi lên đi. Rồi gặp luôn. Đấy, gốc cây đấy. Rồi ok, còn 2 thằng xe tăng nữa. Ôi giời ơi, rồi. Xe tăng cứ bắn đại nó đi là nó nổ ấy mà, mỗi người dồn 1 ấy là nó nổ que. Khói luôn đây. Enemies ahead. Trận này không được tâm 1 nữa thôi. Nhảy ông Tăng chạy hướng nào rồi? Không biết. Mình còn xe không? Không lấy ốp mà bắn ông số 3. Xe tăng rồi. Xác của tôi có ốp đấy. Bò thù rồi. Như thì có người. Xác cuối. Đấy. Enemies ahead. Còn có 2 thằng xe tăng hay sao ấy. Ngay cả trên bò. Sao tính một thằng. Help. Watch out. Chạy lại cứu Watch này. out. Cứu lắm rồi. Cố lên đừng để mất tốt. Cứu được nha. Không cứu trước đi. 2. Nice.
Có đi đây nhá, không nhá, không. Nó đi đây không ấy được. Sao 16 kill ngay anh em ạ. Anh ra là donate cho em. Wow, em cảm ơn anh Mắt Báo vừa donate cho em 50k nhá. Em cảm ơn anh nhiều ạ. Thank you anh. Cảm ơn anh nhá. Ui 16 kill mọi người ạ, top 1. Man nhãn đâu mọi người. Cũng man nhãn đấy. Ra gì đấy. Làm trận nữa anh em nhỉ. Wi-Fi tự nhiên nó lại bị lỗi này. Lê Tiến top 1 ngon ngay. Top 1. Top 1 ngon ngay Tiến nhỉ. Tiến là số 4 vừa xong đấy à. Sao này không có trận. Lê Tiến đỡ ông ơi, bắn gắt qua đấy. Bắn gắt. Ê, chúng nó bảo hack này. Lê Tiến mạng trận này ngon này. Mạng trận này ngon này. Ngon nhưng mà khéo chết. Mạng Tuấn sao lại nó cứ bị lỗi game là thế nào nhỉ anh em nhỉ? Bắn map thường kia nó có bị không ta? Map sự kiện kia có bị không ta? Biết bắn map sự kiện Lê Tiến ủng hộ mình một lượt theo dõi đi Tiến ơi. Theo đồng đội anh em, đồng đội cứ nhảy đâu theo đời. Lê Tiến tôi theo dõi rồi ông ơi. Ok, cảm ơn Tiến nhá. Nhảy đây làm gì đấy? À, nhảy ở đây nha mà. Ai à, auto noob. I got supplies. Lê Tiến đường bay nãy cô qua P nhờ SSS. Đường bay nãy không qua bay nhỉ? Bạn bay qua bay thì súng cho mọi người. Ở dưới lầu 2 mọi người ạ. Nguyễn Huy trèo theo dõi được gì cô em mặt cười. Mê không nhặt được anh ạ. Tề đùa. Mấy ông nhặt đồ là hơi bị nhanh đấy nhá. Mẹ địch vồ như ăn cắp luôn đấy, sợ thật đấy. Lê Tiến chúc ông nhiều tóc nhé, tôi làm vài ván nữa đã. Hello anh Huy trèo nhá. Ok Tiến ơi, bye bye Tiến nhá. Hải bye.
Hello anh Huy nhá. Buồn cười vãi biểu ạ. Mấy ông lút đồ là hơi bị nhanh tay nhanh chân đấy. I need a stop. Nhất là ông số 4 kìa. Có được cái gì đâu, còn không có đạn nữa này. Ai nhặt được SK đấy. SK không có đạn đâu. Không có đạn luôn á. Vậy thì số 3 nhặt hết rồi. Số 2 cày Chí Tôn à? Số 2 ơi. Số 2 đúng cày Chí Tôn này. À, có người kìa, trên kia có người kìa. Có một tem mà, trên đó có một tem nữa. À, có à? Dư băng đạn mở rộng với đạn 7 ông nào đấy ông tôi nhặt cho. Không ông làm này đúng không? Tôi vứt đi nhá. Không có cái mũ nào với anh em. Ui, bo quân sự luôn kìa. Ui, nó táp ông à? À, ông táp nó. Cái mấy cốp mà không có cốp nhỉ. Cho xin cái mũ 2 thì ngon. Cho bao lô làm gì không biết. Ai à, bắn thính à, khét đấy. Ông nào nên chơi nó với tôi không? Cam nó thôi, nó ngoài buồn. Ngon đấy. Một thằng này cho tôi. Vẫn chưa có mũ, tôi còn chưa có cái mũ nào. Tôi có một thằng. Đâu. Đâu để tôi coi. Có đẩy không à? À, nó bắn thính ở cảng luôn rồi. Ổn không? Đâu, chơi luôn. Nó đâu đấy? Nó ở nhà xe. À, nhà xe đúng không? Đây, đâm chơi luôn này. Ông cover tôi nhá. Yếu rồi đấy. Chết cả xe nó qua thôi, núp đi. Yếu luôn này. Bạn nó qua. Tôi không có mũ. Thấy một này. Đây thằng ở đấy mất hết. Nóc một. Đấy luôn, nóc một rồi, đấy luôn. Một ăn cả ngã bên không. Kìa, 2 thằng. Đầu ngay. Hai. Đấy, ông lút xác nó đi. À, nó có súng thính luôn kìa. Nó có súng thính luôn đấy. Ông không nhặt à? Chú tính có đạn đâu mà nhặt. Có mà, ông không nhặt.
mua Có băng dù đạn này có xịn. đi dù không? Không không, đi làm gì? Đi ra nhà xanh, đi mua băng đạn xịn đó. Ra nhà xanh bàn thính anh em ạ. Đây này, la nhà trốn nhà số 2 này, số 2 la chỗ ngã ba đấy, cam đi bọn tôi la đầy bàn thính ấy. Watch out! Cái gì? Thính có gì không? Đấy, lét luôn. Đi trôi, đi ra chỗ ngã ba bàn thính anh em ơi. Cho tôi 4 người. Chết, số 4 á? Số 3 kìa. Ôi nó bắn số 3 kìa. Có chặt yêu rồi. Biết kìa, gạt luôn kìa, chết luôn mà. Còn không? Watch out! Watch out! Nó chạy rồi. Thế tôi đi. Đâu. Anh đội một team mà. Nó đẩy tôi này. Đẩy số mấy đấy? Số 4. Đâu, tôi đây này. Thằng nào đẩy? Bên nhà bên. Nhà bên nào, ok. Tổn chả biết chỗ nào đây, Mark the từ location. ok. Xe tới. Vừa đến. Kệ nó đi. Ai! Tí nữa chết bom. Số 3 đừng này bắn được, không cần đẩy đâu. Kìa nó chạy phôi kìa số 3. Ôi trời ơi, sao lại hết đạn vậy? Ôi kìa. Ai thề, ui số 3 núp này. Thề đùa vãi cả view ạ. Knock 1 ông này ông nội này, KD 0 chấm. Cày thế nhờ. 3 thằng đấy. Rồi lại. Mẹ. Ôi hết đạn kìa. Cày thế. Bắn thằng đấy chấm máu luôn đấy. Đâu anh Cường đang rồi. Đây rồi, tay to đây rồi. Hello. Hello anh Dương nhá. Hello em. Hai biểu quả đấy không hết đạn là ăn được thằng kia rồi đấy anh em ạ. Ê, hết đạn. Ông số 4 có quả tên chát nhé. Quả tên vãi cả đái thật. Sao lại nhảy ra chỗ đấy làm gì đấy? Anh Cường ơi, anh Cường đang ở số 4 có quả tên chát không? Tên chát như nước cát. Còn hay rất sẽ.
Lỗ lỗ. Đúng rồi không? Theo em này, theo em này. Được bạn ơi. Ok ok. Thế em chết. Ngủ quá, quả đấy nó bắn vào bình xăng hay sao đấy mà em quả đấy chấm máu luôn. Thế mới tả. Bắn đầu bắn nó quăng với bom vô nó nổ bình xăng chứ. À, em 100 máu luôn mà. Hay rồi. Quả đấy hết đạn đấy chứ, đang bắn ra thằng kia, nếu mà còn đạn là bắn được thằng kia là ngon rồi, chạy đi hưu máu ngon. Mình bắn mình cảm giác cứ bị sợ gạt đồng đội. Do sợ số 4 bị gạt á. Em sợ vậy. Mình bắn mình chưa ra mình Tôi sợ quanh gạt rồi. đồng đội. Ôi anh cứu rồi, cứu sợ rồi. Ông số 3 thì cứ nằm núp bốc cây ạ, có tim trên đầu kìa anh nhỉ? Cái gì? Có hả? Có tim trên đầu. Ngoài rồi. Đâu rồi? Vậy đâu rồi? Này đâu, đây có một thằng. Bot, thằng này Ở đâu? bot. Bot là nhiều đi. Sao này nãy em thấy dù bên trên nữa mà. Bot gì mà nằm ác với. Ôi kìa. Đùa nhau à? À nó qua bên kia rồi. Đấy, nó đấy. Hay anh yêu. Còn không anh? Hai thằng còn. Con. Tí luôn kìa. Thêm luôn. Hai anh Dương. Thêm nguyên game. Ôi nóc một rồi, còn một anh nhá. Em nóc một rồi, cứ bình tĩnh đằng sau. Ui, tí nữa thì ăn ạ. Ui, hay thế rồi chứ. Một kill. Vậy là hay lắm rồi. Ôi nó cứu kìa. Ma còn đúng đằng cuối Tôi đang chứ. bị bao vây. Đâu, ao. Ui tiếc thế nhờ. Hai anh Dương tam hay thế. Tam hai là hay rồi. Sóc kiểu gì sóc. 291 đàm. Đang phút mà cũng yên đấy. Chẳng ra quả đi anh cứu em trước. Không cứu được, nó đẩy ngay. Nó cầm ska nó đẩy. Nó đẩy ngay. Đây là hay rồi. Donald Trump là ai đây ta? Donald Trump là quả anh Công à? Có phải anh Công không vậy? Hưng Kiều chào mấy con gà. À, anh Hưng có bắn không? Anh Hưng đâu, nhanh lên. Anh em bắn đến 11 giờ nào. Dạ. Anh Hưng ơi, đâu rồi? Chết rồi. Nước để mọc rêu nên không biết có việc gì không anh em. Nào không uống nước. Ôi rồi. Hưng Kiều chờ A vào. Chết à? Nước mọc rêu sao mà uống được. Để ở đấy lâu không? Ông kia chết luôn à? À đâu, đây này, kia. Chết giòn thiếu nên lò đi ăn boss này. Nguyễn Hello baby. Em mới tưởng không có, em thấy không này ấy, hello Trường nhá. Tại anh ba cá trà bố này thì vàng đều này thì Toàn bộ. quả đấy em tưởng không thấy có người, thấy về sau làm gì thấy có ai đâu mà về Mất sau này bão đổ tường. 4 thằng. mình lo chạy qua nhà số 2 chim nhạn thì nhảy xuống nó bắn bể đầu. Còn đúng thằng Ska này đấy, em bắn sóc thằng kia gái thì chết, chưa có mũ giáp gì mà. Cường Nguyễn giết hết. Em chưa có mũ giáp gì luôn mà. Đâu rồi, anh Hưng đâu rồi? Mời anh Hưng vào cái mọi người. Anh Dương bắn mấy ngón đấy. Bộ đồ thật đấy. Giết hết. Đây nào nhỉ?
Giết hết, giết hết, giết hết. Thái Lan bắn giải, bắn kinh nhỉ. Ba team là top đầu luôn, sợ thật. Việt Nam á, vừa rồi bắn giải à? Thái Lan đây này, 6 team thì 3 team là Giải top lớn đầu. sợ. Giải này nó là giải Đông Nam Á đúng không anh Thường Cường Nguyễn Đăng? sắp nghỉ rồi còn gì. Nó lấy để đi giải thế giới. Mình si. À ý là Khu vực thằng Đông Nam Á. nào top là để Đúng rồi, đi, đúng rồi. đi giải thế giới á? Đúng rồi, đúng rồi. Bắn đến 11 giờ mới nghỉ thường ơi. Ôi, thằng Hưng Hưng mà bắn à? Nhảy đâu mọi người? Nhảy đâu cũng được em. Nhảy Meta Bay anh em nhỉ? Phải xấu vãi. Sao mùa này DX bắn chán nhỉ? Thường Nguyễn ông nào béo béo ở Việt Nam hay bắn AK nhỉ? Ông nào béo béo, ông đấy là ông Hà Linh. Nhưng mà bắn bản chung mà, bắn bản chung bắn đạn 7 nó còn ngang với đạn ấy, đạn xanh nó chỉ không giật Thường Nguyễn hơn bắn một được tí. 43 kill đó. 43 kill thì không biết. Có team nha. Mình bắn cao Có nhất team được 30 kill. Có team này nó bay khu cuối. Watch out! Có một thằng thôi. Gần anh luôn. Đúng đâu. Nó gần anh à? Anh còn súng Giữ chưa? ra, giữ nó. Ui, mic anh Hưng bị làm sao? Chơi nó. Bị sao hả? Anh đâu? Nghe không? Vâng, nó bị ồn lắm. Anh còn súng gì đấy? Chết chưa? Hết rồi. Ui, vãi cả bìu ạ, giật cơ mình. Ông nội Việt Nam này. Khéo vậy, khéo tim vào súng dưới kia. Ơ sao ở đấy mình sóc không chết mà anh Dương anh bắn vậy mà chết nhỉ, ảo nhỉ. Em bắn phát đầu tiên, anh bắn phát bùi. Bắn mỗi cái chết luôn. Marked a location. Mắt bão bắn mét sự kiện thì tính gì? Hồi sinh ầm ầm. Đúng rồi anh đây em. Đúng rồi, sự kiện hồi sinh. Lần trước em bắn map thường nha, em được 37 kill, 37 hay 32 kill về anh em. Có hôm được 30 mấy kill luôn cơ mà, bắn map thường. Mà cũng bắn lanh. Nhanh với em chưa lút đâu. Đâu mấy lút. Không còn cái gì đó mình gọi luôn. Rồi, ngon ngay, M4 ngay. Con nửa nhà của em đây. Nửa nhà. Con nửa nhà của em đấy chứ. Em lúc con nửa thôi. Thiếu máu nước không? Em có thiếu. Thường Nguyễn là ông Rick 133. Ông Lip đấy là ngày xưa rồi, ông Lip là bắn bản PC mà. Lip thì ngày xưa nổi tiếng luôn mà. Lip là thời xưa đó. Lip 113. Ôi, Rip á. Lip nó bắn PC bắn Thường Nguyễn ông Rick 113. Nó bắn PC bắn mà. Snip thôi rồi. Nó chơi PC mà. Đúng rồi, chơi PC. Ai Em bắn thính. Ngon thế nhở. cái đi. Anh chứ ai. Úi giời. Khét đấy. Cái con rồi vào hết em. Nó bắn chết Hiếu. Cái tàu đi một mình. Em dư băng đạn mở rộng này. Đạn 7 đang Hiếu đây. Thường Nguyễn giàu rồi. Giàu. Đây chẳng còn gì đâu. Xuống này á, còn đầy đạn 7. Còn cái gì? Không, đạn 7 đài. Thiếu gì em nhặt cho. Dư 2 băng đạn mở rộng. Cái gì cũng thiếu hết chứ. Giáp 2, giáp rồng đầy. Có 4 này. Nhiều lắm anh em ạ. Nước nồi.
Của thằng Nam bảo vào chơi mà chẳng thấy. Đang chơi một mình như sao? Mà ai chưa thấy máy bay đến nhở? Hình như bị lỗi rồi. Tôi Đây cho anh đồ này. nó có bay lên chợ luôn á. Đây con bay đến này. Marked a Đấy, em location. vứt rồi. Trên N3 em còn chưa lút. Ui M4 này. Đuôi M4 đời. M24 này. I got Đâu? supplies. Để anh. Ốp này. Thằng Dương bắn ốp. Bắn ốp để thôi khỏi đúng không? Không, Còn tôi dư- bắn ốp đâu. Dư cốp nào không? Cốp 4 em vừa vứt đây. À mũ 3 này. I got supplies. Nhặt lại mà anh Hiếu ơi. Ok. Anh Hưng lấy chưa ta? Lấy gì? Lấy cốp 4 chưa? Anh Hưng lấy rồi. Lấy rồi. Anh này dành thính với lại số 3 chứ. Đây em cho xu mua nè, đầy đồ đầy xu. 13 xu. À M4 này. I got supplies. Tưởng nó xu nhiều lắm, 13 xu luôn. Chết rồi, không có xe à mọi người. Thôi em đi kiếm xe thôi. M3 này. MG3 giờ bắn đi, MG3 ngon thế. Anh bắn đi. Không, để cho người bắn thôi. Không có ai bán đâu. Kìa, sao Đấy. không ai bắn về. Bỏ ơi. Cho em chi súng cho em ít đạn 7 đâu nha. M3 mà bắn cái gì? Đi anh Hưng không? Đi. À đây xe 2 mà. Thôi anh đi kiếm xe đi, em đi lấy xe. Đâu anh ra ngoài đấy kiếm xe chưa? Ui rồi lọc xe đấy, lọc Yếu. đá này. Dạ người bót. Đây này. Cái gì đấy? Ngoài đây. Chị ơi. Con thằng ở đây nữa anh ạ. Lọc như ta. Lọc ngá lắm. Có 2 xe 2 thôi. Không anh nào lấy xu để em đi mua đồ nhá. Mua bằng đạn xin cái tay cả. Em đón anh nào đi lấy xe này, có 2 xe 2. Tại con bút về nha. Marked Đây a có location. gì đấy. Ủa đây có 2 thằng trong cái một sẵn này. Một thằng boss hình như chưa chết đấy. MG3 không anh lấy à? Không à. Ôi kìa. 3 bắn cái gì? Vậy thì em lấy đỡ phải mua. Này vậy cho anh nào xu này 13 xu dưới chân em ấy. Đâu? Đây, anh số 3 anh Quân này, anh Lương này đâu. Ủa đâu thằng nhỉ? Đấy, ôi kìa. Anh lấy rồi mà, lấy đây em phải kiểm. Đây. Đậu không? Có đậu không? Có Em súng gì để AK đậu không? mà, em AK thôi. Bỏ ra. Đây. Ok anh. Ủa, thằng boss chạy đâu nhanh thế? Ngại nữa chứ. Chết rồi. Không, nhiều khi nhường cho các anh bắn không lại bảo để mỗi giờ chỉ mơ cái gì cũng giành thì chết. Em có gì em bắn đấy à? Em dễ như phôi. Đây, anh đón anh Dương, em đón anh em. Anh ơi không tìm thấy à? Nó chạy rồi. Đồng đội chết hơn mà ông còn đi tìm sát con boss nữa hả? S3 Đi. Giọng anh Cường đang Cường đang Watch bảo sinh out. năm 91 đúng không? À. Cái giọng của anh có vẻ lớn nhỉ. Thề luôn, giọng như kiểu giọng tầm ấy ấy. Đi anh Hưng ơi. Khỏe. Tôi tính bên đây nè, Hiếu. Đâu. Hiếu. Watch out. Đi. Head toward this point. Lấy thêm một con xe nữa. Mất xe rồi. Vãi cả bìu mất xe à? Số 3 chạy mất khỏe nó rồi. Ui giời ơi. Rồi em
đổ xăng. Cái thằng này nó chạy kiểu gì mà mình mới lên xe mà anh đang đổ. Đây, đây. Hết xăng á. Để đi tìm các ấn bế đi Vừa lên xe phát hết xăng. Đây, có cái xe máy này anh ạ. bán nước dư nhiều lắm nha. Màu nước em đổ. Dư Anh đón lại đi em đi. Tính còn dư MK với lại nóng ba. Còn hết. Đi tìm người hết người rồi kìa anh em. MK bỏ phí gì vậy? Anh Dương đi kiểu gì về đùa nhau à? Đi anh Dương không? Đấy kéo kia này mất xe nữa thì thôi đấy. Có lấy máu không? Không, có rồi, đủ rồi. Nặng ba lô quá. Cái nhóm của anh Dương anh Hưng thoát hết rồi. Hay sao mà hôm qua vào mình luôn. Ông giới thiệu bài bạc không thôi chứ. Còn gì không? Có cả anh Cường đăng luôn à? Có. Vô lúc nào cũng rủ đánh chủ đề chơi đến bài không thôi chứ. Đây, lên xe nào. Đây là bảo rồi mà. Phần bài đấy. Không ai có skin xe sủng gì. Anh nha, chuẩn bị gặp người nhá anh em ơi, chuẩn bị gặp người này. Đủ rồi. Dụ một đống cuối cùng chỉ có hiện chơi à. Xe này. Ô sao có xe ấy? Nhìn trước mặt đấy, chỗ mua đồ ấy. Chạy trước mặt kìa, anh em nhìn chưa? Trước mặt, mở cốp lên. Mọi người đi xe chỉ nhìn trước mặt thôi, mọi người đừng nhìn sau. Nó đuổi sao? Không, đằng sau đuổi sau em biết ngay. Em đi xe em lái hết, nhìn hết đằng sau. Chí Tôn đi như giờ này sao lại còn Chí Tôn về. MK sao bữa nay bắn là xe rung như ta. Không, thỉnh thoảng ngồi xe nó bị lung rồi này. Ôi, ai nhảy đấy? Thằng nào nhảy xuống đấy? Buồn cười à? Nhảy. Hiu đi. Dầu máu nước nhiều. Hiu đã. Dầu máu nước. Đi. Dầu máu nước nhiều quá. Cái thời giờ này dư 3 cái kim tim. Úi giời, vậy thì trích thoải mái. Còn hoang đít lần nữa thì thôi. Chứ kéo tê đấy, kéo sốc thuốc đấy. Hai vãi view. Mình để cái nút đổi cốp gần, cái nút thoát xe. Cái chỗ đấy anh phải chỉnh cho nó khác đi. Hai bên lộ này. Có người bên ngoài. Nó cứ bình tĩnh em ạ. Hình như nhà xe. Đúng rồi, nhà xe đây này, nhà này này. Anh em chuẩn bị nhá. Bên này nhà xe, xe kia đây, bên phải kia đây. Mọi người nhìn thấy không? Từ từ đừng bắn, gần này bắn nhưng mà hết xăng rồi. Hết xăng rồi. Nó đâu rồi về? Có nhà có xe này, có nhà có xe này. Đây. Bên phải. Nó đổi xe đâu. Chạy trống kìa. Phá hỏng xe luôn. Ok, lìa. Ra nhập mẫu nước ngon thế anh ạ, anh nào gặp quá cuối ngon thế, hình như xe nó hết xăng hay sao. Còn khó rồi lút nha. Mày mấy cái scope bực bội thì cốp 6 đài không có scope đéo xây được. ốp luôn nhỉ. Cốp 6 dưới chân em này. Xe hết sạch rồi. Dư có 6 rồi anh em kìa. Nhà ngoài xe 3, dư cốp 3 này, ai chưa có cốp thì cốp đầy đủ em ơi. Ai bắn ốp kìa.
Bắn đi anh Không, em nào không. bắn đi. Bắn mình bắn. Đi bạn đi. Thoải mái đi, cứ phải nhường nhau nhờ. Máy đi. Thằng kia bọn kia là nó bắn cái xe hỏng ấy chứ mọi người. Nó nổ mình mới biết tiếng súng ấy chứ. Không thì cũng chả biết. Anh nào lấy xe đi này đấy, đây có cái xe vàng nữa này, là lấy thêm nữa này. Trong nhà có xe mà. Xe 3. Đi con vợ ơi, con vợ đâu rồi? Thế tôi đang ở đây rồi. Xe đấy hết xăng rồi. Nam công tử Hi A Hiếu cho gửi lời chào A Cường, Dương, Hưng nha A Hiếu. Ok Nam nhá, Nam bảo chào ba anh nhá. Nam có chết giờ vừa nhắc xong. Nam này đi. Ai bắn gì đó? Nam công tử vừa về. Ôi giờ về á, hôm nay thấy chơi một mình mà. Đi chơi. Có thằng chạy trước mặt kìa. Ủa người như thế. Sao này giờ này còn bot. Bó chỗ cũ của mình kìa. Nam công tử Bó tham bó chơi đi với nha bạn Hiếu. Tính. Nhường bó rồi Hiếu à. Gì anh? Quá chấp nhận nhảy xe để mất máu để ăn bó luôn vậy Không tưởng người. Làm gì ăn được mà nói mà đòi. Phải xin nó, mày đang nói đưa để cho, đừng có cướp được đâu. Thảo nào đừng có mà đi đâu. Ủa đời đâu đấy? Đi theo Hiếu thôi. Đây. Sao bọn này đi đâu hết rồi nhờ? Tác ở đây có mà đi đâu có rồi không biết. Anh em kéo đi xe 4 anh em ạ. Bảo lấy nick kia rồi còn chơi thì anh em đi ké siêu xe không chịu. Mai về lại nick kia chơi. Vũ Khởi 22.222. Hello anh Khởi nhá. Hello anh. Không, thực ra em thấy đi xem mấy streamer khác, mấy ông kia bắn thấy cũng có 1-2 top 1 mà cũng không có nhiều, nhưng mà người này một đống này. Dừng chơi luôn này. Đây trước mặt đây. Đi về nó tưởng nó đi bộ cơ, em dừng ấy chứ. Lên xe đuổi nó luôn. Nó hút đứa thuốc mà cũng không yên nữa trời đất. Bắn thằng kia yếu lắm rồi. Đây. Dừng này. Đằng sau, từ bình tĩnh. Nó nằm bình tĩnh, nằm xuống. Cứ bình tĩnh. Thôi chết rồi. Nóc được mấy rồi về? Nó một. Cứu em, cứu đã. Cây cứ cứu đi, ai cứ cứu luôn đi. Bom kìa. Chạy ra đây, bom. Rồi, cứu được. Rồi chết rồi, nó đẩy. Ôi nó nằm 2 đằng ấy chứ. Vẫn cứu được. Hình như nó lâu hai. Nằm cho nó 2 thằng. Chạm kia. Trời ơi sao bọn ở ngoài đấy? Ý sao bom vô nữa. góc xe nó quăng. Lìa mấy con lợn này. Ui vậy là nãy nóc 2 chứ còn có 1. Ui đèn thế. Hưng sao không chạm mà tôi đi rồi hắn làm bom. Lôi quá. Sao lại còn người ở đây nữa? Ở đâu ra đấy? Con cái gì? Người đấy. Team của tụi nó. Vai bìu ạ. Không phải đâu anh ơi, anh lôi quá.
Mẹ mày tao vẫn cứu được mình. Ông này thì bảo có cứu Chạy vô. Ôi vậy quả đấy nó nằm ở trên đồi này này, lúc em dừng em mới biết. Nó nằm với nó 2 thằng. Mẹ. Một thằng đồ có. Cay thật vậy bảo sao. Một thằng lên xe chạy. Nam công tử lần nào A Hưng cũng còng lưng. Nó nằm nguyên quá lắm. Nguyên một đám trên này này. Đằng sau nữa. Hải vãi điều đông thật đấy. Nếu mà quả đấy mà mình ném khóa đầu tiên mình cứu được hết đấy. Sao phải cứu Vũ được cười người đầu vãi tiên? thằng cuối như bot. Thằng cuối nó không nhìn thấy em. Không, thằng cuối nó bị ngáo chứ. Nó không phải, chắc nó không biết chơi game. Đấy cũng chạy ác vậy. Ôi hết xăng anh Hưng ạ. Đi ăn thính anh ạ. Ôi hai anh em mình top 1 căng phết đấy nhỉ. Anh lúc một thằng ở chỗ cái xe mà còn đâu 2 thằng làm anh không chưa lúc một thằng nào luôn. Em bắn không nốc được cả. Em bắn một Quả đấy mình đốc bắn nè. Em bắn một thằng yếu. MG3 kìa. Có thấy được thằng nằm đâu. Quay qua thấy may là quả đấy em bảo anh Hưng với anh Cường anh Cường hay anh Dương nằm vậy. Em bảo nằm xuống không để nó bế đi. Mình đóng được 1 rồi mà. Lúc anh lúc thằng trên xe rồi, thế đây quay lại thì thằng kia nó bắn luôn. Hải vãi bìu. Vậy là ở đấy là 3 thằng. Hay rồi. Đúng rồi, vậy là hay rồi. Cứu được mỗi hí nguyên minh là hay. hay rồi. Hải vãi bìu ạ. Chỗ này nó vẫn nằm được anh em. Ôi bon này còn đông nhá, 10 mấy thằng. Chăng đi săn đi mà. Không để cam thính hơn. Em cam thính. Tình cam thính ấy chứ. Hả anh Hưng? Cầm ớt ở nhà. Cam thính nè. Cầm ớt phải đi ra ngồi nhảy tưng đó. Đi anh ra. Cầm ớt mà sao lại cúp 6? Xăng rồi. Đi anh ạ. Cũng có. Hiếu kiếm cho ông cái cúp 8 mà Hiếu. Cúp 8 xu này, anh đầy xu này. Đây cho cái xu này này. Cho 14 xu này. Và mua cúp 8 là vừa. Vũ cười chơi kiện sướng lắm ơi. Chơi sự kiện á. Cầm cái ớt mà cấp 6. Chơi sự kiện phải team phải ngang nhau cơ. Chơi sự kiện lanh cao không bắn được, lanh của em lanh quán cuôn. Bắn mà bắn chết. Em cũng thích chơi sự kiện nhưng mà bắn sự kiện gãy anh ạ. Nó bắn nhỉ. Nó ở nhà ấy anh ra ạ. Nhà xanh kìa. Anh thấy không? Nó bắn nhau với bọn nào đấy. Từ từ em chạy lên em cho nó quả bom bọn này. Nó đang solo với bọn bên phải. Ai à? Nó bắn sniper. Ui chết mẹ, nó hai đồ cày thế, ngủ thế nhở. Ôi, từ từ nhá. Từ từ nó không gạt thì Có ra anh không? Có nhiều ra. Từ từ em bò được. Khói mạnh lắm. Khói vô nhà nó á. Ui nó nhìn thấy rồi. Xong rồi. Ôi giời ơi, nó lốc 2 rồi, cày thế. Cộng luôn Hưng. Không. Cày nó luôn. 4 thằng luôn đấy. Bây giờ anh cầm bom anh ném vào trong nhà thì ăn. Cầm bom ấy ném thẳng vào dưới lầu 1 đấy. Nó đang cứu nhau ở đấy. Anh mà để nó đẩy lên là anh thua. Lút chốt trước rồi bò tới nơi là vừa. Không, anh chơi 2 ngón không quay được như em. Anh chơi 2 ngón. Ném nhiều ra. Ném chuẩn vào. Bà quả hết. Mẹ thằng kia nó bắn vừa khít luôn ạ. Đấy thật. Gạt luôn. Không kịp gạt, thay đạn đi, cứ bình tĩnh. Đừng nhìn về đằng sau, đấy nhìn về trước này. Gác bom kìa. Rồi thì tao vào bo trước đây, kệ bọn mày đấy. Và bo thì cũng chết.
Quả bo chỉ sống nên được sống thêm được tầm mấy chục giây nữa thôi. Bạn anh bắn hay lắm đấy. Cần bắn tiếng Anh nữa. Thiệt thật, nên lọc 2 rồi. Ôi chết, bên phải có nữa kìa. Đấy, anh đứng đây anh được, đừng ngày hóm này anh được. Sono với thằng Mosin luôn anh. Bên trái, anh nhìn bên trái, bên trái. Nó có sợ con em nó vào bo, nó vào bo. Kệ nó, bọn đấy vào bo nó đi đường kia, nó không đi đường đấy đâu. Đấy, Mosin có thằng bên trái. Kìa kìa kìa, góc cây kìa. Là sau nó táp nữa, thôi xong. Trái. Bắn lên lối không biết hướng nào mà nản. Đùa đến nóc 2 rồi, đằng kia nó cover hay quá. Anh em dục là anh Hưng lối. Mấy ông không quá để tôi bắn. Hài quá. Cố tình á anh Hưng. Cố tình á. Anh em ở ngoài chờ lâu lên là chụp bạn anh Cố tình á. Chết rồi, từ từ để tôi lo cái màn hình đã. Không có ai nói thì sợ mất lòng bạn, nhưng mà thôi tôi nói bạn ạ. Anh em mà đúng không? Vô rồi giật đầu. Lưng mình. Marked a location. Không còn ai xem nữa luôn. Nhảy đâu ấy? Nhảy quân sự à? Mấy anh nhảy đâu? Đâu được em. Đông người cho nó thoải mái thôi. Mình cứ chơi đông người nhỉ. Để lăng kẹt kiểu cổ gì đâu lo thôi. Anh em mình đây là công hiến mà. Đó. nhảy chỗ anh Hưng chấm thì thôi. Ui lạnh thế. Đâu? Bật quạt. Nó lỡ ấy mà. Chưa gì mà cắt thế. Tưởng nhà chỗ anh Hưng đi lúc dạo tí. Không có ai luôn. Ở đây một team. Xuống trước rồi cũng lên. Không bao giờ. Team một team bên trái mình là 2 team luôn à. 2 team bên trái à. Đằng sau không có đây. Ok anh ơi. Để anh Vô nhà nha, không lãng vãng trên nóc nha. Hai tay to nắm thì mới dám lên nóc, còn không thì xuống dưới. Ui đâu nhá, xây ngoài. Ôi anh ở xây ngoài rồi. Thôi xong anh đi rồi. Kìa nó vào kìa. Nó này. Bắn. Chết mẹ, nó có sống đâu. Nó bên nó. I got supplies. Rồi ok. Nó bắn đây. Tao bắn nhá. Anh bắn cứu mày chứ mà sao thằng nào bắn đấy. Tưởng nó đẩy lên cơ. Chơi bot ở ngoài kìa. Đạn bảy này. Một thằng chết mái. Từ nó đẩy đấy. Bom này Hiếu. Từ nó đẩy mấy anh núp đi. Này. Nó đẩy luôn. Bờ tường.
chuẩn bị nhảy qua này. Nào đấy, nhảy lại chơi nó này. Nóc một. Nóc rồi. Con đang chấm máu anh ơi, anh quên rồi. Mẹ, nó nhảy xuống thầy anh Dương. Nó chấm máu rồi. Hai, con ạ. Ôi kìa. Mẹ, sao thằng này nó núp ở đây vậy? Cày thế nhờ. Bot thằng Người, thằng đấy thằng team cuối của nó, nãy em bắn trượt mà. Hai biểu ạ. Không hiểu rồi đó đâu có thằng hay vậy. Từ nhá, em đớp một thằng đầu tiên đấy. Từ nhá, bây giờ để em lấy nick kia, em ấy. Em lấy nick kia này siêu xe đi. Ok. Chết rồi, hình như không có bạn bè anh nào ấy, để im em xem thuê bạn với cả anh Cường Đăng đã. Để im em lấy ID 55980. Ủa cái auto núp này là của ai ta? Của anh Cường Đăng đấy. Của em á. 559804694. Rồi ok, đợi tí nhá. Nam treo xin một slot hi he. Hết slot rồi Nam treo ơi, đang bắn lên mấy anh dai trên kênh rồi. Chuẩn bị nghỉ tới nơi rồi. Buồn cười vãi. Năm 9804694. Kết bạn rồi, anh Cường Đăng đâu rồi? Chấp nhận kết bạn nào. Nam treo tối giờ đờ si mấy top 1 rồi bro. Tối giờ không biết được mấy cái rồi, đếm không xuể luôn đấy. Đùa chắc cũng phải được tầm 3-4 cái gì thôi. Đâu rồi, anh Cường Đăng chưa chấp nhận kết bạn về. Gửi lời mời rồi mà chưa thấy kết bạn. Đâu rồi anh Cường Đăng ơi. Đây rồi. Đây rồi. Siêu xe vào đây. Đẹp trai thế nhở. Nam treo mặc con anime hồng cho bé kịp rồi. Đang mặc Hỏa Diễm Sơn. Hiếu ơi Hiếu. Dạ. Em hỏi Dương là cơn gió nào đã đưa cái Dương quay lại với kênh của mình ấy. Chưa đi đâu hả? Xem đi đâu. Đùa bạn với chuyện tôi nhá, lúc nào tôi cũng dõi theo anh em. Không, anh em cứ xem thoải mái thôi, có gì đâu mà em bình thường. Em còn vẫn đi xem rồi streamer khác luôn đấy. Không phải, anh cũng không có thời gian để đi xem streamer khác. Thỉnh thoảng ví dụ mà mình chết nhiều mình đổi ấy đi được. Nam treo mặc hình ông quan trọng muốn cho ảo cây. Ủng hộ thì vẫn ủng hộ em là được. Cái comment hết. Đấy,
đi đặt vào xem thôi, bạn vừa xem vừa làm việc. À vậy hả? Sợ nhất mấy anh đi ủng hộ kênh khác rồi còn đi xem thì bình thường nhỉ. Ủng hộ gì? Cả ơi, anh chỉ mới lồn lết với Úi em. giời đấy, nói tuyệt vời như thế. Em vẫn đi xem mấy streamer khác mà, em xem bình thường mà. Anh có donate cho ai đấy? Anh Kiệt mà. Em lúc gần like nhá, lúc gần like em vẫn xem, ví dụ như Trọng Kevin hay là gì, nói chung là cứ ai phát trực tiếp em vào em xem như nào. Thằng Trọng Kevin này nó phát sớm hơn. Nhưng mà em thấy bắn cũng vậy à, cũng chẳng có gì hơn. Thường em mà. Ồ, rồi cũng gãy lên gãy xuống mà. Nhớ người bắn chậm quá thì em lại không thích xem. Nam treo xem lấy cảm hứng bắn cây cây. Không thì mình xem mình nhiều khi mình rút kinh nghiệm ấy. Ví dụ xem ấy, như pin đấy thì bắn cũng hay thật nhưng mà thấy bắn chậm lắm nên là em cũng chẳng xem. Anh thấy nhiều khi xem F4 còn vui hơn đấy. Xem F4 là nó nói chuyện còn kiểu vui vui hơn đấy. Rồi. Nhà xe trong nhá. Xe nào cũng có. Xe trong có một thằng ngon. Người luôn này. Trên giữa đầy luôn. Ôi. Bạn ơi, ra cứu mình bạn ơi. Nam treo F4 đeo kính. Đây à? Đây, đúng rồi, đây. F4 đeo kính. Mình đang một tên thượng nhá. Nó đang cứu hay sao? Thượng rồi đấy. Nó đang cứu rồi. Nó cứu được rồi. Em nghèo quá mà. Phan làm hiếu hay xem ai bắn vậy? Thì em trước khi nay em không thấy ai bắn trực tiếp em xem. Sao để nó bắn thế? Mark the location. Mark the location. Từ bạn ơi, từ đã mình đi kiếm cục máu không có. Nốc bạn nào? Bạn tao à? Nó không nghĩ ấy, anh nó xính của anh ấy. Bây giờ một con bot nó chạm một cái là chết đây này. Chết rồi, em chưa giáp. Watch out. Trên mái còn một thằng kia nó táp người đấy. Nam treo ông đấy thì kỹ năng làm gì cao lắm đâu, bình thường mà bắn toàn. F4 bắn kỹ năng gì có kỹ năng đâu nhá, cái kiểu nói chuyện của nó buồn cười ấy. Đúng rồi, buồn cười. Nó kiểu nó như thằng trẻ con ấy. Như tam mau đệ. Nam treo PK thích xem. Mình xem nó hài đâu, chứ còn bình thường. Bên con người em ơi. Mấy anh ổn không? Cả lần em ơi. Ôi nó bế mất anh dai của em đi rồi à? Bế anh đi rồi. Thế Kệ đi em bắn đi anh xem mà. trên giàn giáo còn một đúng không? Bắn cho Nam treo hắn bắn toàn kê cô đẩy láo như hiếu ha ha. Ui đúng rồi. Mình mà bắn kê thì mình mà bắn kê về bắn chiến thuật thì auto top 1 này cho anh đầu. Lút hết đồ chứ, lút hết đồ vào này. Nhà lấy nhà máy còn nha. ASK này. Ôi vậy mình cần 4 team này luôn đấy anh em ạ. Rồi anh từ này mình Hiếu có cái kẹo đẹp nhờ. Nó qua này. Trong kho. Trong kho phải không? Vâng. Mép kho. Nó bị con khác bắn rồi. Không mày. Nóc.
Trên giàn giáo. Sao lại trên giàn giáo? Trên chảo chứ. Trên Đâu bàn mà. ra. Trên chảo. Nó táp em kìa. Này đấy mà lút đồ anh em, thay nhau này đấy mà lút đồ đầy đồ. Cái nick này của em mua tiền. Nick này cũng của thằng em nó đưa cho chơi ấy. Ơi bữa nay bắn đi bắn team là bắn nick này. Bắn này cái anh mà có anh đưa cho em. Mấy thằng em nó không chơi. Top 1 này. Đúng rồi. Xong rồi nó bảo anh đấy mà chơi. Mấy em trên kênh ấy chứ, toàn mấy anh em trên kênh ấy. Thần thiệt. Đúng rồi, có cái gì đâu mà mình không chơi thì để người khác chơi, bỏ phí. Em nóc 1 đây đúng nhỉ? Watch out. Chắc còn anh ạ. Nhưng mà không có xe nhỉ, có xe thì móc được đằng sau thì bắn được nó. Có xe ngồi. Có à, đi em với anh đi anh em. Nãy thằng trên giàn giáo chết chưa về? Anh bắn thằng ở trên đó mà không biết bot rồi. À đúng rồi, vậy để anh bắn chết. Gòn giàn giáo chứ không phải ở giàn giáo. Phải nó à cái ai đấy để... Anh Hưng cẩn thận nhá. Đây đúng không? Kia đúng không? Ở dưới đấy á. Hai xác đó. Hai xác mới chạy qua đó. Còn nhá, nó kêu rồi ấy. Còn đấy. Ui, nó bắn anh à? Cái gì đâu anh, cái gì anh? Nói à, hai thằng giờ anh thấy chứ anh tưởng đâu. Mày tới số nó con. À nó khôn nó chạy rồi. Anh chạy đi, anh đẩy đi anh Hưng. Đẩy khép bóp nó này Hưng à. Bắn từ mùa mấy. anh yêu máu từ anh. Không, anh cứ đẩy thẳng đi, nó không đẩy, nó ở dưới hóm này rồi. Ở dưới hóm bên đấy, bên kia rồi. Watch out. Mày chết với tao. Anh đẩy đi anh ke nhá, anh đừng ấy để em đẩy lại. Anh Cường Đăng đừng đấy đi, đừng đấy để em đẩy lại. Ke cho em cái rồi nó lên. Đấy, khép bóp nó lại. Rồi ok, mày chết rồi, nó ở dưới anh ạ. Ui. Chết rồi. Hai thằng à? Từ. Rồi ok, nóc 2 rồi. Thế mà tự một thằng ạ. Mày xuống đấy mày là mày ngu rồi. Chết mẹ đằng sau. Cứu từ nhá, cứu được đấy anh ạ. Nó bắn anh không? Luôn sang anh ơi. Nó bắn anh không? Tôi Cường Đăng chạy ra. Từ bình tĩnh xem nó bắn anh không đã. Không, cứ bình tĩnh. Chờ nó sang rồi. Ôi nó biết anh rồi. Thôi bây giờ thôi lại còn có thằng này nữa, nó nhảy xuống nó cứu lại anh ơi. Watch out. Thôi sao mà xuống cứu rồi. Anh chạy luôn. Cứu xong. Chạy sang này luôn. Bắn kìa, bắn nó luôn. Ui, tí chết luôn ạ. Bắn được đây, cái đầu nó này. Watch out. Ui, tiếc thế. Sao này có này bọn đằng sau, thằng nào đằng sau nữa vậy? Mấy hai về sau không ăn được thằng nào. Vẫn gạt được một thằng. Rồi sao của team nó kìa. Làm treo tôi thế là nó bế bà y. Hay là bế ba anh em đi. Cái thằng con nợ này ở đâu nó la về mọi người? Nó để móc mình. Mẹ, nó móc ở đâu này chứ. Anh Hưng vừa ở đấy mà sao này nó lại móc được bên này. Mình bắn từ mùa 6, mùa 7. Tải game từ mùa 2 nhưng mà mỗi bắt đầu nếu mà bắn từ mùa 9, mùa 10 ấy. Mới đây mà. Mới đây bắn mới hay chứ lần trước làm gì bắn nào. Đang cứu anh Hưng. Cày thế nhỉ? Nam treo thằng kia trên giàn giáo quê là SSS. Không, thằng giàn giáo tưởng là thằng này. Vẫn ăn được 6 kill. Bắn nick này lên 5 chấm này mọi người nhỉ. Mọi người nhìn em bắn nick này lên 5 chấm. Nick này em mà không phá lanh là lên 5 chấm này. Lý nick này mà em chưa.
nick này bắn tin thôi, còn người kia thì đừng bay xấu quá, thoát ra mọi người. À thôi, sương mù nữa, bắn đâu anh em? Đi đi. Mình chơi từ lúc từ mùa 10 hay sao ấy, mùa 10 hay sao ấy. Nói chung là mới chơi à, tải game thì lâu lắm rồi, nhưng mà chơi game thì chơi nhiều thì ngày xưa bắt đầu mới chơi là 3 ngón mà đợt đấy toàn chơi với gái thôi, chơi auto săn hốc à, cứ ngày xưa chơi 3 ngón ghi bằng tay không, auto săn hốc buồn cười vãi, xong rồi cứ đi lút dạo ấy, rồi mãi về sau từ lúc bắt đầu chơi game nhiều là chỉ có auto vodka với lì xỏ. Nam treo mình cây đi 4.3 rảnh đi xin vô tin nó cứ bảo hack ca cho chơi. Phai cả vì 4.3 thì hay anh biết. Đây còn 500 mấy. Anh đầu tiên anh biết chơi đấy, anh bắn 4 ngón này. Tập 4 ngón này. Tập 4 ngón luôn là dễ lắm. Ngày xưa em bắt đầu em chơi em tập 3 ngón, xong rồi làm gì Leo đâu. Xong rồi về sau lên 4 ngón mới bắt đầu Leo. Chứ còn 3 ngón ngày xưa còn ghi bằng tay ấy chứ, kéo tâm kéo xuống. Bây giờ già rồi, không ấy dẹo được nữa. Đúng rồi, bây giờ như em này em phản xạ. Nam treo mình vẫn 3 ngón nhưng chơi Gero. Nhiều người 3 ngón chơi Geo được. Quan trọng là bắn săn hốc toàn chơi cặn tàu không. Em ngày xưa em cũng nhảy cái chỗ khu đầu ấy, rồi xong rồi là cứ QBU với M4 làm gì bắn hai tay nào, giờ cái QBU táp buồn cười. Ngày xưa mình chuyên gia nhảy hạt tĩnh với cặn tàu ấy. Cản tàu đấy đợt đấy giàu, nhưng mà cản tàu đấy mỗi lần đi bo thì đi bo thì thôi đấy, đi bộ thì mệt, đi bo mệt thôi rồi luôn. Xa. Nhưng mà đợt đấy chơi với gái cứ túc tắc và buồn cười. Đợt đấy chơi gái rồi. Chơi với gái ấy. Chơi mà mấy đứa con gái nó bắn còn hay hơn mình luôn. Nam treo ăn nhau phản xạ thôi chứ tìm tay hay gyro sấy xa thì cũng 9 đến 10 à. Đúng rồi, phản xạ đó. Mình được cái mình chơi game mình phản xạ nhanh lắm. Đây, ông ra đây, ở đây đi chơi nào. Ở đi chơi nào. Không xuống. Ở đây đi chơi nào. Đây mà. Đi chơi không? Mình già rồi nhưng mà phản xạ nhanh lắm. Ôi nó đã bắn thính ở bên cảng rồi. Có team nào không mấy anh? Check thử xem nào. Chưa thấy. Chưa thấy thì tách ra. Nó xuống sau. Một team xuống nhà ca nhà kìa. Ui không có súng nhà tiếc thế. Em thấy nó đâu. Nó ở nhà ca đâu. Ở đâu? Nhà ca kìa. Nhà ca nhà. Ui. Khép góc nó lại. Anh đứng trên đấy đi, em đứng qua bên này. Bot kìa. Bot trên toàn sau đó. đây mày. Tôi ra sau cửa sau đây này. Súng luôn chờ. Ngoài để súng luôn. Anh chạy qua khu nhà đi không? Bot chờ tao nữa bot. Nhầm quá, đừng có khẩu ấy. Cứ lút đi, hai anh cứ lút đi, em ke em không nó chạy qua bên kia. Mark the location. Ôi nó chạy hẳn sau đấy rồi á? Đúng rồi. Ôi nó chạy hẳn sau đấy rồi á? Ui vậy thì làm sao rồi? Hay, anh Đốc ai đấy? Bot à? Đằng sau, ngôi sau đi ra sau xa ấy. Anh Đốc sau xa đúng không? Vậy thằng đấy thằng bot rồi. Đúng rồi.
Này nó đang chạy qua khu nhà này. Nam treo nó fix đấm nhảy R mà pro. Fix rồi á? Hết đạn. Kia kìa nói kìa, em nhìn thấy đâu. Anh đừng để nóc nhá, nằm xuống. Rồi. Nó fix rồi á? Anh kia M4 kìa. Fix gì em? Không. Fix đấm nhảy. Đâu nó bắn đi. Mọi người cứ đi lút đi em ke được. Nó xuống chỗ kho rồi. Nó nuôi về hẳn đằng sau rồi. À, nó fix đấm nhảy rồi à? Giờ nghe được rồi em ạ, nghe nhỏ. Nam treo fix rồi vẫn nộ phát mà. Ai bắn đấy? Anh bắn nó à? Bây giờ nó lên đây. Không, nó lên đây rồi này. Chấm à? Ở đầu kia ấy. Chấm. Kia con bot Giáo hả? thế. Bây giờ sao? Hai đầu hiu. Noco kìa. Hai thằng nha. Chuẩn bị nóc nè. Đây này, chỗ em có một thằng này. Ôi. Đừng để nóc ơi. 3 thằng. Chào thế. 3 thằng nha. Ba thằng trên giàn giáo á? Đúng rồi. Vào dàn cuối. Em nhìn thấy kìa mà không bắn được. Vào đầu ra. Nhìn lõi nhưng mà không bắn được. Nó ở dưới chỗ ấy, cứu được không? Cứu đi. Dồn qua cứu đi, cứu được mà. Nó không lên trên chảo đâu, không lên giàn giáo đâu. Nó ở cầu thang. Anh hiểu không? Anh Dương về cứu đi, Cứ chạy thẳng ra cứu đi. Nó không còn lên giàn cao giàn giáo đâu. Nó không biết anh đâu mà. Cứu anh, cứu vô cho. Cứu thoải mái. Ôi anh đừng để nóc nữa. Ok. Cứu. Em nhìn thấy nó mà em không bắn được ấy chứ. Nó bị lóc à? 2 thằng gì à? 3 thằng. 3 thằng. Vậy đây ở chỗ em một thằng đấy là 4. Mà thằng này nó khôn thế. Thằng này chưa nhìn thấy nó đâu nữa chứ mọi người. Nay nó núp bên này. Nó không đẩy được. Đâu mà không thấy. Đúng 3 thằng luôn kìa. Em đẩy thằng này. Mẹ núp kỹ đấy. Thể nó núp lì ông anh em. Nó gọi là quá lì luôn đấy chứ không phải lì. Mẹ cái thằng con lợn này. Thề nó lì siêu lì luôn đấy. Mẹ M4 với M. Ủa nó đông lắm hả Hiếu? Không, có một thằng thôi nhưng mà nó team của nó này. Bực thật đấy. Chỗ đấy trống đã lên giàn giáo rồi ta. Còn 3 thằng giàn giáo với cả nó xuống hết nha, nó xuống hết. Quả đây còn súng bắn được 3 thằng giàn giáo ấy nhưng. Nam treo ha lại đầy náo kia. Cày thật. Sao được con vợ? 2 nóc 1. Lốc 2 rồi, anh lốc 1 rồi. Vậy là nóc 2 rồi. Anh cẩn thận bên trái nó bắn đấy anh Cường Đăng. Rồi. Cứ anh đi để xuống đây. 2. Còn một ở đấy nữa thôi. Anh đánh mini anh táp. Chạy sang trái được nữa. Đấy, bắn được kìa anh. 2 rồi, còn một thằng chỗ em thôi. Mấy con lợn này. Anh cẩn thận nó bắn đấy, gần đây. Hưu đi anh hưu, hai anh hưu đi bắt đầu đẩy qua với anh Cường Đăng này. Chỗ đấy nóc hết rồi. Nóc hết ở đấy rồi anh ơi.
Nó đang bò lại chỗ bạn nói kìa anh Hưng. Đấy, nó cứ bò lại chỗ bọn nó, đừng gạt. Kệ nó. Gạt làm gì, nó bò lại chỗ bạn nó mà. Nó bắt thằng Tiên luôn. Thằng đấy nó trong nhà kìa, lại dồn chỗ anh Cường Đăng kìa. Đi sát nhau à, Nhà nào ta? Nó chạy ra đằng sau rồi, sau xe hỏng này. Nghe thằng này nó bắn biến thật. Hay, thằng con lợn này. Ôi, mình nằm đấy một lúc lâu ấy, không có lòng kiên nhẫn. Anh em cứ bắn đi nhá. Em cứ bắn vào. Ok em. Em Nghe mình lúc này tắt. thôi nhở. Đúng rồi. Ok, đẹp quá. Nam treo hôn. Đang ăn cái mít. Mít sấy anh em ạ. Tắt mic đi. Rắc cam rồi. Ông nào vứt đồ vứt. Nam treo hôm nào có cơ hội tim. Mình vào Team Hiếu game thì Nam treo mình và Team Hiếu game thì đẹp. mình ra Team Hiếu game. Team mình mà bắn thì mình mà nóc cái là cả team chết. Mấy ông bắn hay rồi các ông đẩy làm sao đỡ được. Ở bên này có ai bắn chứ, có ai ấy nhỉ? Nhà Ly ở trên nhà ấy rồi. Đây là tích con lô ấy. Tạo cái phòng. Mua cái phòng mà ra tú cái đó gì ta? Mua cái thẻ phòng đặc biệt đấy, tạo một, nó có cái phần mà như kiểu một cái bo nhỏ, bo cuối ấy, xong rồi bắn solo 1-1 ở đấy. Đấy anh à, thích solo cứ tạo rồi vào bắn. Nhau cũng thích solo kiểu như thế. Nam treo team mình có nhóm top 13 server nè. Có người lút rồi này. Vậy bắn làm sao được. Nhà xe tôi lút hết rồi. Team tôi có team đâu mà. Bữa nay em lút thôi mà. Nhà càng nhà em lút thôi mà. Còn nhà máy à? Điện thoại của em núc thì nó nhanh hết pin lắm, mà núc thì nai mấy tiếng cũng còn một nửa nữa. Ê. Được chưa? Được chưa? Kiếm ít đạn bạn ơi, Cường ơi. Mua à nào? Mua đi. Không để vào đây lúc có gì không để. Đồ má nước còn nhiều. I got supplies. I got supplies. Ui, đây rồi, mau đây rồi. Đền quá. Nam treo toàn rick pha ông pha bà các kiểu, có 2 con bé cây đi 4 mà gắt phết. Con gái bắn 4 chấm là gắt đấy. I got supplies. Con gái bắn 4 chấm là Anh quá thấy gắt. game 4 là không vậy. I got supplies. Bữa nào kiếm cớt đi, anh em mình bắn Nam. Mình cũng thích bắn cớt đi. Có team nào cứng thích bắn cớt đi, bo sướng. Nhà bắn cớt bắn map thường cơ, bắn cớt cứ bắn map sự kiện nó giật. Con mưu tỷ ngu như con bò ấy, máy mình đã yếu. Máy người ta đã yếu, cứ bắn cớt bắn map sự kiện này, cuối bo cuối cứ còn 60 mấy 50 thằng. Mẹ nó giật đồng có bắn được mà. Cho em 2 xu á. À, Linh bé à. Ui, nãy anh xem Linh bé anh bảo không biết con mái nào xinh thế. Có bạn bè với anh. Đây xu đây. Thì là Linh bé. Đấy. Đặt quả tên KD thì bắn gì, bắn 6 chấm đi. 6 chấm hack à. Con gái thì bắn 6 chấm. Bot bên trái em. Phải anh còn nữa nè. Linh hack đúng không? Trên mái nhà. Trên mái, phải ngồi trên này đâu. Mái nhà. Linh BA quên em à.
Bây giờ cái tim nó Không. bay vô, nó bay bung dù vô Em anh à. chat vậy thì Phải anh bot biết, nhưng mà em đổi tên thì anh làm sao mà biết được. không phải bot đâu nha, nó bung dù vô. Ừ, đúng rồi, nó bung Vậy dù hả? đấy, người đấy. Trong bo mà. Từ từ nhá, để ấy nhá. Linh bê hem em cho âm Mua khắc được cây mà. hộ ó. À bảo sao? Ôi cầy hộ mà KD 6 chấm mấy là bắn cũng kinh lắm đấy. Không phải đùa đâu. Help! Đây, nó bắn đớp rồi kìa. Ui nó gạt. Help! Đây. Đây còn đang shopping. Nam treo 6 chắc ngủ bên mép E rồi như vích 6, khó lắm. Đúng rồi, Nivik bắn 6 chấm khó lắm. Mà có cái ốp lưng. Trước sự kiện Nó không thì ra đấy. không Đấy, sự ngắn. kiện bắn 6 chấm là cả vấn đề. Gạt. Ui ở bo đi đâu? Nhanh. Rồi, nó nhảy xuống kìa. Trên đầu anh ấy, Cứ bình tĩnh. Nghe nhảy xuống cái này anh quay tâm khác ngay. Nếu mà nhảy thì trên máy xuống nó cho cái bịch cái là biết mà. Sáu chấm mà map thường bắn cũng thuộc loại là top đấy anh em mà. Không phải đùa nào. Trừ khi bắn server khác thì không nói, nhưng mà nếu mà bắn server châu Á, bắn từ đầu bo đến từ đầu mùa đến giờ mà bảo 6 chấm không có sự kiện là căng vãi bìu luôn đấy. Không nhiều bot hay là gì cũng kinh phết đấy. Mình bắn 5 chấm lưỡi có thằng 2. Đồng đội trước vào hay. Tí nữa ăn. Dô nào. Đội chết view hay. Em thấy anh bắn tưởng còn chết rồi chứ. Thấy anh Hưng bắn tưởng chết nó rồi. Tóe không máu là. Thì ghé ngồi ghé ác thế rồi. Tôi mấy anh em bắn nhá, anh ao này vì anh hết pin rồi. À ok anh ơi. Ok. Chào mọi người nhá. Ok bạn. Còn Nam treo Livik có sự kiện còn đỡ gậy bắn nắn nót lắm. mình chẳng bao giờ mình bắn nắn nót luôn lại thề, lúc nào trong tình trạng đải. Em phá nhé là ông ấy cày 7 chấm cơ, em chơi sắp tụt. 7 chấm thì ông đấy cày 7 chấm thì một là hack, hai là bắn gì bắn kinh thế. Không thì bảo ông đấy đi thi đấu chuyên nghiệp đi, bắn 7 chấm là kinh lắm, vãi bìu. Marked a location. Ôi kìa, chết rồi, sao này không tìm đồng đội về. Ok, con bàn. Rồi chắc hết trận nghỉ anh em này. Nghỉ em ăn ạ. Tôi chưa ăn. Mai giao lưu em. Có chứ. Mai anh Cường Đăng có đi làm, chắc ban ngày anh Cường Đăng vẫn đi làm. Mai này đích này giam đi anh em ạ. Đấy, ngon ngái nó. Chúng ta từ sớm giờ nó kêu lấy siêu xe vô mà chưa đi được siêu xe với nó. Chưa đi được siêu xe luôn rồi. Sao em bắn em cảm giác em bắn em chẳng bao giờ em thủ được nhá. Lạ vậy. Nhưng mà vậy nhiều khi ví dụ mà vậy mà mai mà vào bắn giải luôn tay phết đấy nhỉ. Giải nó bắn kinh nha. Mà mình cứ hay đẩy nào ấy. Ui rồi đâu lắm em ơi. Đâu nào mà. Nhắm mắt lại coi như không thấy. Trận này gáy tao phải làm trận lướt. Ok. Đúng nhỉ? Dạ. Ngày xưa người Bắc mình đi xe buổi tối trời bụi ấy, đèn rọi sáng ấy. Thấy không? Úi giời. Cái bụi ấy. Ngày xưa em thề cái đợt cái chỗ em đi nói chung là thời trẻ trâu vậy. Ui ngồi xe cái thằng kia nó phóng như ăn cắp luôn mà. Còn nó hết bên kia rồi anh em mình bá chủ chỗ này rồi. Súng này phát đủ cái gì đây.
Nó qua hết bên kia nha, anh em cứ lút mấy cái công đấy đi. Em chặn nồi nó bên này. Cái gì vậy? Nam treo 3 thằng ngồi xem mà nó cuối còn 3 thằng cũng rén phết. 3 thằng ngồi xem mà bo cuối còn 3 thằng. Con này đi đâu hết đấy? Khu nhà hay sao ấy? 2 team đó. 2 team đó mà. Đúng rồi. Đợi nghe tìm được ngay lắm. Sao 2 team mà không thấy thằng nào nó lên công nó lút luôn này. Mấy anh cứ lút lên công đi nhá. Con mẹ thằng này. Bỏ mẹ rồi. Ôi giật mình luôn ạ. Vai cả đái ạ. Thề mọi người có thấy không? Mẹ. Ôi nó ngồi ngay góc bên phải em luôn mà. Bọn chó này. Ui tí nó lôi điện thoại luôn mà. Thề đùa. Nam treo nó trong kho nó kê xui lên công nắt nó lại trả bế đi. Đâu, nó đâu? Ui nó ngồi nè. Vai cả bìu giật mình luôn Nam anh em treo ạ. ha ha còn chưa kịp chat. Kho chỗ em chết kìa. Thề đùa chán thật đấy. Hỏi đi sẽ tiếp theo hả? Nó không có một ai di chuyển luôn mà. Im le luôn mà. Chúc cho nó bắn kìa. Vô khu nhà hết rồi. Sợ thật mấy ông nội này. Đấy này nó ngay cửa đấy luôn đấy anh Giai ạ. Đấy ngay cửa đấy. Thề nó không nhúc nhích một tí nào luôn mà. Con lợn này. Thật cơ mình. Đừng công. Chúc cho đông kìa. Bọn nó đang bắn nhau mà. Một team có ly rồi anh à. Hai người đừng có đứng một chỗ, hai người đứng một chỗ. Cả hai người bây giờ. Spam luôn, cửa sổ luôn. Rồi anh rồi quay ngược lại cứu được, quay ngược lại cứu lại vào trong nhà ấy. Vào trong nhà chạy qua cửa sổ. Anh Cường đang bò sát vào sau đi phải nó ném bom đấy. Nó đẩy à? Đây không đậy rồi. Nó trên nhà này có sẵn rồi. Vào trong đi phải nó nhảy xuống đấy. Nó trong nhà, nó trong nhà. Nó kìa. Bắn sóc kìa, cố lên. Này gạt luôn. Gạt. Thằng nợ này. Gạt được một thằng. Ê, mà tìm khác nữa. Nó trả ra đấy mà. Đúng rồi. Ra đấy mà mình thấy không kịp. Nó trong nhà có sẵn mà. Thế làm trận nữa nghỉ anh em nhỉ. Nó nghỉ nha. Làm trận nữa. Anh nghỉ chưa? Nghỉ em ạ, bật ra sớm. Nghỉ em ạ. Vậy thôi, không nghỉ hết nha. Nghỉ anh Cường ạ. Rồi, bye bye anh nhá.
tụt hết cả KD anh em. Thôi nghỉ nhá cả Nam nhà. treo Livic đi game cuối. Thôi nghỉ Nam ơi. Nghỉ cơm anh em ạ. Thôi bye bye mọi người nhá. Chúc cả nhà ngủ ngon và cuối tuần thật là vui vẻ nhá. Bye bye mọi người.